Người phụ nữ bị Long Vương xâm phạm trong mơ, nhưng không ngờ ngày hôm sau cô ta lại mang thai, hơn nữa bụng ngày càng to, sắp tới ngày sinh nở. Dân làng biết chuyện đều nói người phụ nữ là người được Long Vương chọn, phải tế sống, nếu không khi đứa trẻ vừa chào đời sẽ mang lại tai họa cho làng. Cứ như vậy, trước sự chứng kiến của mọi người phụ nữ bị đẩy xuống dòng sông cuồn cuộn. Nhưng không ai ngờ rằng đến ngày thứ 3, người phụ nữ lại bỏ ra khỏi sông Hoàng Hà. Hơn nữa còn bế trên tay một đứa trẻ khóc ngằn ngặt. Bà đã cố hết sức bơi vào bờ và giao anh cho một người phụ nữ là: "Rồng ăn con riêng, 9 năm ắt chớt, xin hãy bảo vệ con trai tôi." Nói xong, mẹ anh đã không còn sức lực, bị dòng nước Hoàng Hà cuồn cuộn cuốn trôi, chớt không toàn thây. Người ta nói hổ dữ không ăn thịt con, nhưng tương truyền rồng vô tình lại ăn thịt con riêng của mình để tăng đạo hạnh. Mẹ anh bị tế sống, nói cách khác là bị Long Vương cưỡng bức. Đứa con này không chính đáng, tất nhiên là con riêng của Long Vương. Anh nhất định sẽ chớt dưới miệng của chính cha đẻ mình. Vì vậy, mẹ đã liều mạng trốn khỏi Hoàng Hà và giao anh cho một người phụ nữ. Người phụ nữ trở về nhà thì nhận anh làm đồ đệ. Hơn nữa còn tuyên bố với thiên hạ rằng anh là con của rồng. Tương truyền rằng người có được con của rồng thì sự nghiệp sẽ phát triển rực rỡ, một bước lên mây. Nhưng sư phụ anh có một yêu cầu, phải sinh vào năm phượng, tháng phượng, ngày phượng, tức là chỉ có cô gái có phượng mệnh mới có thể có được anh. Hơn nữa càng nhiều càng tốt, lấy nhiều phượng đối với một rồng thì mới có thể bảo vệ được tính mạng của anh. Tối hôm đó, làng anh xe cộ tấp nập, có hàng trăm người đến, đều muốn có được anh. Sư phụ anh là một anh bói nên đã xem tướng một lượt. Ngay trong ngày hôm đó đã tìm cho anh 18 cô gái có phượng mệnh. Tất cả bọn họ đều chỉ mới 3 tuổi, còn rất ngây thơ. Sư phụ cắt ngón tay anh, để mỗi người trong số họ đều uống một giọt máu rồng của anh. Sau đó vào buổi tối, anh và 18 cô gái đã bái đường thành thân theo đúng thủ tục. Tối hôm đó, tất cả bọn họ đều vây quanh anh ngủ. Đêm đó, sấm chớp đùng đùng, gió lớn nổi lên, mưa to như chút nước. Hoàng Hà cuồn cuộn như sống lại, mang theo tiếng rồng gầm lạnh lùng, nhưng có 18 cô gái có phượng mệnh bảo vệ nên anh không sao cả. Sáng sớm hôm sau, sư phụ anh đã đuổi 18 cô gái này đi, nói với họ rằng từ hôm nay trở đi, họ chắc chắn sẽ trở thành người nổi bật trong mọi ngành nghề. Nhưng vận may chỉ có thể duy trì trong 18 năm. Thực tế cũng đúng là như vậy, 18 người kết hôn với anh. Trong số họ, người nhanh nhất thì ngay trên đường về nhà chỉ tiện tay đi tiểu bên vệ đường. Thật bất ngờ, trong bùn đất lại phun ra một cục vàng to, lập tức trở nên giàu có. Người chậm nhất cũng trong vòng 3 tháng sau, tùy ý chọn mua vé số đã trúng giải lớn 15 tỷ. Sư phụ nói có 18 phượng nữ này bảo vệ, có thể giúp anh bình an sống đến 18 tuổi. Và trong thời gian này, anh phải học hết tất cả các bản lĩnh của cô. Ngoài ra, mỗi năm anh phải ở nhà một cô gái. Ở xong 1 năm thì chuyển sang nhà khác. Một phượng chỉ có thể bảo vệ anh 1 năm, 18 phượng nữ nhỏ có thể bảo vệ anh 18 năm. Sau đó khi anh 18 tuổi, có thể chọn một trong 18 cô gái để làm vợ thật sự của mình. Ngoài ra, sư phụ còn dặn anh, trong thời gian đó anh phải giả vờ mù, bởi vì anh tuyệt đối không thể gặp rồng, ngay cả khi gặp Long Vương cũng không được nhận, giả vờ mù sẽ qua mắt được, đây cũng gọi là tự che mắt. Đây là cách bảo vệ mạng sống mà sư phụ dạy anh. Cứ như vậy, khi anh 2, 3 tuổi đã theo sư phụ đến ở nhà những cô gái xa lạ. Sau đó đến giao thừa thì chuyển sang nhà khác, cứ như vậy tuần hoàn, anh thực sự đã tránh được sự truy sát của Long Vương. Nhưng mãi đến khi hiểu chuyện, anh mới biết mình và sư phụ bị mọi người ghét bỏ đến mức nào. 18 cô gái này lần lượt trở nên giàu có, là những người giàu có trong xã hội thượng lưu, trong thâm tâm họ coi thường những người nghèo kém hơn họ. Có thể nói anh lớn lên trong sự khinh thường của người khác. Nhưng may mắn thay, anh không phụ lòng mong đợi của sư phụ. Những năm qua, anh đã học được hầu hết các thuật xem bói của sư phụ. Nhưng sư phụ nghiêm cấm anh xem bói cho người khác, bởi vì như vậy sẽ bại lộ chuyện anh không phải là người mù, sẽ khiến Long Vương luôn muốn ăn thịt anh để ý. Anh rõ ràng có bản lĩnh, nhưng lại không thể biểu lộ ra một chút nào. Cảm giác tủi nhục đó đã đeo bám anh suốt hơn 10 năm. Cho đến khi anh sắp 18 tuổi, đã chuyển đến nhà của cô gái cuối cùng. Cô ta tên là Lâm Uyển Nhi, gia đình làm bất động sản. Hơn nữa bản thân cô ta cũng đã trở thành một ngôi sao. Cô ta còn công khai có một bạn trai là con nhà giàu. Mỗi ngày còn cố tình thể hiện tình cảm trước mặt anh. Bởi vì cô ta biết anh là người mù, nghĩ rằng anh không nhìn thấy. Thậm chí có một đêm, để tìm kiếm sự kích thích cô ta còn cố tình ân ái trước mặt anh. Anh cứ thế mà trải qua 28 giây khó chịu nhất trong đời. Năm cuối cùng được 18 phượng nữ bảo vệ sắp đến. Nếu muốn tiếp tục sống, tối nay anh phải tìm người kết hôn. Vào ngày giao thừa, sư phụ vội vã đưa anh về nhà. Sau đó chuẩn bị nến vào phòng tân hôn để cho anh bái đường. Anh còn mặc đồ cưới màu đỏ, nhưng anh không yên tâm, thậm chí còn rất tuyệt vọng. 18 năm qua, anh đã nhìn đủ những khuôn mặt khinh thường của họ. Vì vậy, anh không tin rằng trong số họ có người nào muốn kết hôn với anh. Nhưng nếu không có ai đồng ý thì tối nay anh chắc chắn sẽ chớt. Lúc này, sư phụ nghiêm túc dặn anh, con nghe này, bây giờ ta sẽ đi gọi cả 18 người họ đến. Con hãy chọn một người mà con thích trong số họ. Nhưng mà sư phụ, nếu con chọn họ, họ sẽ đồng ý sao? Ai không đồng ý thì sẽ hối hận cả đời. Sư phụ anh cười lạnh một tiếng. Ngoài ra, nếu họ thực sự không đồng ý, con hãy tự tay lấy lại máu rồng trong cơ thể họ. Vì họ không xứng đáng có được. Lấy kiểu gì à? Anh không hiểu nhưng sư phụ không giải thích chi tiết, chỉ nói với anh rằng, nhất định phải lấy sống, con chỉ cần nhớ kỹ là được.
Anh vô thức gật đầu. Ngay sau đó, sư phụ lại do dự một chút, cuối cùng lấy ra một chiếc túi gấm, để phòng ngừa vạn nhất, nếu thực sự không có ai đồng ý, con hãy mở chiếc túi gấm này ra, có lẽ nó có thể cứu mạng con. Nhưng mà, con đừng chê sư phụ, chê cô ta, đây là có ý gì? Nhưng nói xong, sư phụ anh đã đi ra ngoài, còn anh cầm chiếc túi gấm, một mình ở nhà lo lắng chờ đến tối. Lúc này mới thấy từng chiếc xe sang trọng lần lượt chạy đến. Cửa xe mở ra, 18 cô gái xinh đẹp bước xuống. Ai cũng chân dài tới nách. Sau khi sàng lọc, cuối cùng anh hướng ánh mắt đến hai cô gái trong số họ. Một người tên là Vương Trần Trần, trên mặt cô ta có khí, hẳn đã học được một chút đạo thuật. Một người khác tên là Trung Đình, nhìn tướng mặt là biết vượng phu, vì vậy muốn chọn một trong hai người họ làm vợ. Nhưng ngay khi anh còn đang mơ tưởng, Lâm Uyển Nhi đảo mắt một cái, đột nhiên khen Trung Đình: "Chị Đình, đôi chân của chị dài thật đấy, vừa vặn có thể làm gậy trống cho Long Thập Bát tàn tật. Hay là chị lấy anh ta đi, ha ha ha, chân dài mà lấy người mù, đúng là đẹp đôi." "Chúc mừng nhé." 16 cô gái còn lại cũng hùa theo cười hả hê. Nhưng ngay khi anh tuyệt vọng, một giọng nói đã thắp lên hy vọng cho anh. Dù sao thì tất cả chúng ta ở đây khi còn nhỏ đều đã bái đường với Long Thập Bát. Nếu anh ấy thực sự muốn chọn một trong chúng ta để kết hôn, thì đó cũng là quyền của Long Thập Bát. Người vừa nói chính là Vương Trần Trần mà anh vừa để mắt tới. Mà sự giàu sang phú quý hiện tại của mọi người đều là nhờ máu rồng của anh ấy. Nói xong, trong ánh mắt kinh hoàng của mọi người, cô ta nắm lấy tay anh và bước vào nhà, chuẩn bị bái đường thành thân với anh. Những cô gái khác đều kinh ngạc. Cô điên rồi, anh ta là một người mù, cô lấy anh ta làm gì? Mặc kệ cô ta muốn lấy một người mù, sau này tự mà chịu khổ. Anh cảm động đến nỗi muốn khóc. Đây là từ địa ngục đột nhiên lên thiên đường, hôm nay anh không phải chết rồi. Nhưng ngay khi anh xác định cô ta là vợ mình, anh thấy khuôn mặt vốn ngọt ngào của Vương Trần Trần đột nhiên lộ ra vẻ khinh thường và gian xảo. "Anh Thập Bát, nào, em sẽ bái đường thành thân với anh ngay bây giờ." Cô ta vừa nói vừa lấy ra từ trong ba lô một con gà mái được dán bùa. Cô ta nghĩ anh mù thật nên không nhìn thấy, muốn anh bái đường thành thân với một con gà mái rồi vào động phòng. Anh không ngờ mình đã nhìn nhầm người. Vương Trần Trần này còn độc ác và xấu xa hơn hồi nhỏ. Đây là kết hôn với súc vật. Một khi anh thực sự bái đường với con gà này, thì theo chế độ một vợ một chồng, anh sẽ không thể kết hôn với bất kỳ ai trong 18 người họ nữa. Cô ta đã có âm mưu muốn hại chết anh. Chẳng lẽ trong mắt cô ta, anh còn không bằng một con gà sao? Sự sỉ nhục này khiến anh tức giận và lạnh lẽo trong lòng. Nhưng trò mèo này của cô ta trong mắt anh chẳng là gì cả, chỉ là múa rìu qua mắt thợ. Loại đạo thuật điều khiển gà mái bằng bùa này quá dễ bị phá. Anh vô tình dùng ngón tay chỉ vào con gà mái, ngay lập tức một luồng dương khí từ ngón tay anh bắn ra, bắn trúng đầu nó. Con gà mái lập tức dang rộng đôi cánh, đập phành phạch, kêu loạn xạ, cũng làm Vương Trần Trần giật mình, khiến cô ta luống cuống tay chân. Tiếng gà kêu ở đâu ra thế? Anh cười lạnh trong lòng, giả vờ nghi ngờ hỏi: "Anh 18, anh nghe nhầm rồi, không có tiếng gà kêu." Vương Trần Trần vội vàng che con gà mái lại, nhưng cú đánh vừa rồi của anh đã làm con gà bị đau. Nó giãy giụa thoát khỏi sự trói buộc của Vương Trần Trần, kêu loạn xạ và chạy đi. Vương Trần Trần tức giận đến nỗi dậm chân, vẻ mặt cũng rất nghi ngờ. Có vẻ như không hiểu tại sao con gà mái vẫn bình thường lại đột nhiên nổi điên. Thấy vậy, anh thuận thế nắm lấy cổ tay cô ta. "Vậy chúng ta vào bái đường nhé." Vương Trần Trần đột nhiên hoảng hốt. "Long Thập Bát, anh buông ra, ai muốn bái đường thành thân với một người mù như anh chứ?" Sự thay đổi đột ngột này khiến Lâm Uyển Nhi và Lưu Văn Văn đang hóng hớt rất bất ngờ. Anh giả vờ rất ngạc nhiên. "Vương Trần Trần, vừa rồi không phải em nói muốn lấy anh sao?" Vương Trần Trần nhìn anh với vẻ chế giễu. "Anh là cóc ghẻ mà muốn ăn thịt thiên nga, muốn tôi lấy anh sao? Được thôi, anh quỳ xuống cầu xin tôi trước đã." Hai chữ quỳ xuống như một cái tát mạnh vào mặt anh. Anh đứng thẳng người, sao có thể quỳ xuống được? 17 cô gái khác như nữ hoàng. "Quỳ xuống đi, đồ nghèo hèn, không phải anh muốn chúng tôi lấy anh sao? Quỳ xuống thì chúng tôi sẽ lấy anh." Nghe vậy, anh tức giận trong lòng. Ban đầu anh còn nghĩ sau khi cô ta kết hôn với anh, với tư cách là con của rồng, anh có thể giúp gia đình cô ta thuận buồm xuôi gió hơn. Nhưng bây giờ những lời này của cô ta coi như đã trực tiếp từ chối sự giàu có vô tận trong tương lai. "Vương Trần Trần, cô đừng quên, nếu không có máu rồng của tôi, các cô có thể có được ngày hôm nay sao? Nếu tôi chết, các cô cứ chờ gia đình sa sút, nhà tan cửa nát đi." Đã xé rách mặt nạ rồi thì anh cũng không khách sáo nữa. Vương Trần Trần nghe xong thì cười lạnh một tiếng, không coi là gì. Đừng hù dọa tôi, nhà tôi hiện đã có tài sản lên tới hàng nghìn tỷ rồi. Muốn nhà chúng tôi sa sút thì khó lắm, cái gọi là nhân quả tuần hoàn, anh nói cũng đúng. Nếu không có máu rồng của anh thì chúng tôi đều không có ngày hôm nay. Vậy thì bây giờ tôi trả lại máu rồng cho anh, không phải là có thể xóa bỏ đoạn nhân quả này sao?" Nói xong, Vương Trần Trần lấy ra một chiếc túi một cách quả quyết, chê bai ném thẳng vào người anh. Anh vô thức cúi đầu nhìn, chỉ thấy trong túi có một miếng băng vệ sinh dính máu. Anh như bị đánh một gậy vào đầu, gần như không tin vào mắt mình. Lúc đầu anh đưa cho họ là máu rồng quý giá có thể chuyển vận, không phải là máu kinh nguyệt mà họ thải ra. Một cảm giác sỉ nhục vô tận khiến anh tức giận đến phát nổ. "Tôi cũng trả lại cho anh, cả ngày máu rồng, máu rồng, máu rồng thì ghê gớm lắm sao? Con tưởng tôi cần lắm đấy." 17 cô gái khác cũng lấy từ trong túi ra miếng băng vệ sinh đã chuẩn bị từ trước. Họ cười lạnh một tiếng, đồng loạt ném vào người anh. Ngửi thấy mùi máu tanh nồng,
Hốc mắt anh không kìm được mà rơi những giọt nước mắt hèn mọn. Long Thập Bát, anh còn ngây ra đó làm gì? Cất máu rồng của anh đi, anh ta là người mù, không nhìn thấy đâu. Ha ha, họ cười ầm lên, nhưng ngay lúc này, anh phát hiện ấn đường của họ đã bắt đầu tối sầm lại. Đây là dấu hiệu sắp gặp vận rủi, e rằng tối nay không chỉ anh không sống nổi, mà họ cũng giống như anh, sắp tận mạng. Lúc này, anh vô thức ngẩng đầu nhìn, phát hiện không biết từ lúc nào, bầu trời đen kịt đã đầy mây đen. Chẳng lẽ Long Vương biết không có phượng nữ nào chịu lấy anh, nên muốn đến ăn thịt anh? Nghĩ đến đây, anh vội vàng lấy ra chiếc túi gấm mà sư phụ đã đưa. Có lẽ trong đó còn một tia sinh cơ, mở túi gấm ra xem, bên trong lại là một tờ giấy đỏ, trên đó lại là một tờ hôn thư, một bên là bát tự của anh, còn một bên khác lại là bát tự của một người phượng mệnh. Nhưng anh hơi choáng váng, bởi vì nếu anh không nhìn nhầm, cũng không nhớ nhầm, thì bát tự này hình như là của sư phụ anh, mà ngay lúc anh đang ngây người thì Vương Trần Trần đã hả hê đi tới, nói bên tai anh: "Tôi đã nhìn thấy hôn thư của anh rồi, là với sư phụ anh đúng không? Tôi sẽ nói cho anh một bí mật sau khi tôi học đạo thuật. Sư phụ anh không phải là người đâu, anh chúc anh tân hôn vui vẻ. Tạm biệt nha." Vương Trần buông một câu nguyền rủa, không muốn nán lại thêm một giây nào nữa, quay người bỏ đi. 17 cô gái khác cũng lần lượt lên xe rời đi. Cũng ngay lúc này, sư phụ xuất hiện. "Khoan đã, Khương đại sư, cô còn chuyện gì nữa sao? Long Thập Bát đã tìm được vợ rồi, đừng làm hại chúng tôi nữa." Chữ vợ này cô ta còn cố ý nói rất to, bây giờ anh ta sống hay chết không liên quan đến chúng tôi nữa. Biểu cảm của những người phụ nữ khác cũng rất khó chịu. Sư phụ anh chỉ vào chiếc túi dính máu trên mặt đất, đau lòng nói: "Đem hết rác của các người đi, dùng máu kinh nguyệt thay cho máu rồng quý giá, các người thật là thất đức." Vương Trần Trần tức đến đỏ mặt tía tai, những người phụ nữ khác cũng đỏ mặt, dù sao thì đây cũng không phải là chuyện gì vẻ vang. Họ e ngại uy nghiêm của sư phụ anh, chỉ có thể mặt mày xám xịt đi tới, tự tay nhặt những chiếc túi máu kinh mà chính họ cũng thấy ghê tởm lên. "Cút đi!" Sư phụ anh phẩy tay, họ mới lần lượt rời đi. Anh không ngăn cản, chỉ lạnh lùng nhìn họ, bởi vì cung mệnh của mỗi người trong số họ đều đã tối sầm. Đây đã là điềm báo đại hung, mà ngay sau khi họ đi, bầu trời đột nhiên nổ một tiếng sấm. Tiếp theo là gió to nổi lên, chỉ trong chốc lát, trước mắt như thác đổ, mưa như chút nước. Thấy vậy, anh giật mình, chẳng lẽ Long Vương sắp đến? Sư phụ anh nheo mắt, vẻ mặt nghiêm trọng, xem ra ta đoán đúng rồi. Cô lập tức kéo anh chạy vào nhà, sau đó nghiêm túc nói với anh: "Đừng hoảng, bây giờ chúng ta sẽ bái đường thành thân." Anh sững sờ, để anh và sư phụ bái đường thành thân, nhưng cô là sư phụ của anh mà, ý gì vậy? Muốn ta dùng phượng mệnh bảo vệ cho con 1 năm, con và ta nhất định phải bái đường thành thân. Nói xong, cô nhanh chóng thay trang phục cô dâu. Lúc này, thân hình cao ráo của cô lại trở nên thật lộng lẫy. Cô nhìn vẻ mặt ngây người của anh thì quỳ xuống trước. "Còn ngây ra đó làm gì, còn không mau quỳ xuống." Anh dạ một tiếng, vội vàng chạy tới, nhất bái thiên địa. Sư phụ anh vừa nói vừa bắt đầu vái lạy, nhưng thấy anh vẫn không nhúc nhích. "Hôm nay con bị làm sao vậy, chê ta già à?" Sư phụ anh bình tĩnh hỏi. Anh lắc đầu, chỉ là có chút không dám tin. "Yên tâm, chúng ta chỉ làm hình thức thôi, 1 năm sau, con cứ bỏ ta là được." Sư phụ anh tiếp tục vái lạy, còn anh vẫn ngây người không nhúc nhích. Ánh mắt sư phụ anh trở nên phức tạp. "Con chê ta không phải người à?" Anh lắc đầu. "Không phải, con biết ta không phải người từ lúc nào. Hồi nhỏ, khi gối lên đùi sư phụ ngủ, thấy lạnh ngắt là con đã thấy lạ. Có lần, con còn thấy sư phụ đứng dưới nắng mà không có bóng nên đã biết." Anh bình tĩnh nói. "Lúc đó con không sợ ta à?" "Không sợ." Anh lắc đầu. "Tại sao? Vì nếu không có người, con đã chết từ lâu rồi. Nên sư phụ là người hay ma thì có liên quan gì?" Ánh mắt sư phụ anh hơi sững sờ, thoáng hiện lên một tia an lòng. Ngay sau đó, anh chủ động vái lạy. Sau 3 lạy, lễ thành thân của anh và sư phụ coi như đã hoàn thành. Nhưng nói ra cũng lạ, nghi lễ vừa hoàn thành, anh đã có cảm giác an tâm trong lòng. Xem ra sư phụ đã bắt đầu dùng phượng mệnh của mình để bảo vệ anh. Sư phụ anh đứng dậy. "Cho ta một giọt máu rồng của con." Anh hoàn hồn, vội vàng cắn ngón tay mình. Sư phụ anh thấy vậy, trực tiếp đi tới, nhét ngón tay anh vào miệng mình. Anh dùng mình, động tác này quá dễ gây hiểu lầm. Nhưng ngay khi anh đang suy nghĩ lung tung, tiếng sấm sét trên bầu trời lại bắt đầu gầm rú. Thậm chí anh còn mơ hồ nghe thấy tiếng rồng gầm. Lông tóc trên người anh dựng đứng. Quả nhiên chỉ bái đường thôi là không có tác dụng. Sư phụ anh lẩm bẩm một tiếng rồi nghiêm túc nói: "Lây ra đó làm gì, còn không vào động phòng với ta?" Anh dạ một tiếng, không thể tin nổi, chẳng lẽ thực sự phải động phòng với sư phụ? Anh do dự mãi, cuối cùng vẫn bước tới, trong lòng đấu tranh mãi, mới dám đưa đôi tay run rẩy ra ôm lấy vòng eo thon thả của sư phụ. Nhưng vừa định có hành động tiếp theo thì sư phụ khẽ nói: "Ta đã có chồng rồi." Nghe vậy, anh giật mình, vẻ mặt đầy kinh ngạc. Anh biết sư phụ là ma, nhưng không biết cô đã chết bao lâu rồi. Càng không biết cô đã kết hôn khi còn sống. Không khí càng trở nên ngượng ngùng, có cảm giác như đang vụng trộm với sư phụ. "Sư phụ, con không ngại." Thấy không khí càng thêm khó xử, anh như bị ma xui quỷ khiến nói ra lời nói xoa dịu bầu không khí này. "Hôm nay thành thân với con, ta đã vi phạm tam tòng tứ đức, đã phản bội lại chồng ta rồi. Ta tuyệt đối không thể làm chuyện có lỗi với chồng ta nữa." Ánh mắt cô càng thêm kiên định, thậm chí còn lùi lại vài bước, giữ khoảng cách cần thiết với anh. Nhưng bên ngoài vẫn sấm chớp đùng đùng, thậm chí tiếng rồng gầm khủng khiếp ngày càng lớn, khiến người ta kinh hồn bạt vía.
May mà hôm nay ta đã có thể dùng phượng mệnh để bảo vệ con rồi. Nhưng ta vẫn chưa kết hợp long phượng với con, dẫn đến việc Long Vương vẫn sẽ đến lấy mạng con vào tối nay. Thập bát, đều là lỗi của ta. Xin lỗi, ta thực sự không làm được. Anh vội vàng lắc đầu. Sư phụ đừng nói vậy, người có thể thành thân với con đã là đối xử với con rất tốt rồi. Đây không phải lỗi của sư phụ, là lỗi của người cha Long Vương độc ác của con. Sư phụ anh im lặng rồi bước ra khỏi phòng. Khi cô vào lại, cô cầm theo một hình nhân giấy giống hệt anh. Vẻ ngoài sống động như thật khiến anh giật mình. Sư phụ anh thổi một hơi, hình nhân giấy này mặc đồ chú rể, lại giống hệt anh. Nhìn qua thì giống hệt người thật. Lúc này, một hơi thổi ra, hình nhân giấy càng thêm sống động, khiến anh có cảm giác như nhìn thấy anh em sinh đôi của mình. Chỉ là sư phụ anh thổi hơi ra, sắc mặt đã trở nên tái nhợt hơn rất nhiều. Rất nhanh sau đó, cô không chịu nổi nữa, hóa thành một luồng khí trắng. Sau đó biến thành một miếng ngọc bội cổ kính màu trắng. Con tuy không phải là người dùng kiệu 8 người khiêng, cưới ta về nhà, nhưng trong vòng 1 năm này, tam tổng tứ đức ta vẫn sẽ tuân thủ. Gả gà theo gà, gả chó theo chó, ta sẽ luôn đi theo con bảo ta làm gì, ta sẽ làm. Hơn nữa, ta sẽ cố gắng không xuất hiện trước mặt người ngoài. Chỉ là 1 năm sau, con nhất định phải viết hưu thư để bỏ ta. Anh gật đầu, dạ một tiếng. Sao còn không đưa ta đi? Tiếng của sư phụ anh truyền ra từ miếng ngọc bội. Anh hoàn hồn, bên tai là tiếng rồng gầm khủng khiếp bên ngoài. Anh vội vàng cầm lấy miếng ngọc bội, hỏi sư phụ anh đi đâu. Theo quy tắc 18 phượng hộ mệnh của những năm này, 1 năm nay con phải ở nhà ta, như vậy ta mới có thể bảo vệ con. Ta có một cửa hàng ở khu vực thành phố, trước tiên đến đó. Anh gật đầu, bỏ miếng ngọc bội vào túi, sau đó đơn giản dọn dẹp một chút, nhanh chóng chạy ra ngoài trong mưa. Không lâu sau, anh nghe thấy tiếng gầm giận dữ của Long Vương. Tiếp theo là một tiếng nổ lớn. Anh vô thức quay đầu nhìn lại, xa xa lở bùng ngùn ngụt, nhà sư phụ anh không còn nữa. Long Vương thực sự đã xuất hiện, cảm giác áp bức không thể diễn tả thành lời ập đến ngay lập tức. Nếu lúc nãy không chạy, anh chắc chắn sẽ chết. Anh tưởng rằng mình đã trốn tránh như một con chó trong 18 năm. Những năm qua, anh trốn đông trốn tây, sống nhờ nhà người khác. Hôm nay là ngày kết thúc mọi ngày tháng khổ sở, nhưng bây giờ nhìn lại, anh đã 19 tuổi rồi, nhưng vẫn phải tiếp tục cuộc sống lẩn trốn. 19 tuổi nếu sống sót bình an, vậy thì 20 tuổi, 21 tuổi, 22 tuổi thì sao? Chẳng lẽ sau này, năm nào anh cũng phải tìm người phượng mệnh để kết hôn mới có thể sống tiếp sao? Nếu sống đến 60 tuổi, anh phải tìm 60 người phụ nữ phượng mệnh để kết hôn. Sống đến 80 tuổi, anh phải tìm 80 người phụ nữ phượng mệnh để kết hôn. Muốn chấm dứt những ngày tháng trốn tránh này, chỉ có cách diệt trừ Long Vương. Tiếng sư phụ anh vang lên, ánh mắt anh sáng như đuốc. Anh không muốn cả đời sống dưới bóng ma và sự truy đuổi của ông ta. Anh, Long Thập Bát, không muốn trốn tránh, không muốn sống nhờ nhà người khác nữa. Cả đời này, anh muốn sống quang minh chính đại. Sư phụ, từ hôm nay trở đi, hai chúng ta phải nương tựa vào nhau. Hai chúng ta không phải vẫn luôn nương tựa vào nhau sao? Sư phụ anh nói, từ hôm nay trở đi, ban ngày con là đồ đệ của ta, ban đêm là chồng ta. Lời nói của sư phụ khiến anh ngây người. Ban ngày là đồ đệ của cô, điều này rất dễ hiểu. Nhưng ban đêm là chồng cô, câu này có ý gì? Có vẻ hơi kích thích. Chẳng lẽ là cô đột nhiên cho phép anh có thể động phòng với cô vào buổi tối, còn ban ngày thì không được sao? Trong lúc suy nghĩ lung tung, anh ngồi xe đến cửa hàng của sư phụ. Vào trong, anh đơn giản dọn dẹp một chút rồi ở lại. Để sinh tồn, anh đành phải lấy bảng hiệu xem bói ra ngoài. Nhưng ngay khi anh chuẩn bị đi ngủ thì sư phụ anh nói, có khách đến rồi. Anh giật mình, lập tức ngồi dậy. Nhưng sư phụ anh nói tiếp, người đến là Vương Trần Trần. Anh lập tức nổi giận, nhưng trong lòng lại cười lạnh. Tối qua anh đã thấy 18 người phụ nữ đó sắp gặp chuyện. Rõ ràng là Vương Trần Trần đã cảm thấy nguy hiểm rồi. Xem ra cơ hội trả thù của anh đã đến. Lúc này, sư phụ anh lật tay, trên tay cô như thể biến ra một chiếc mặt nạ da người. Đừng quên, tối qua con đã chết rồi. Đúng vậy, anh không thể để lộ thân phận, nếu không thì việc thoát xác tối qua sẽ vô ích. Anh cũng không do dự, trực tiếp đeo vào. Rất nhanh, Vương Trần Trần hốt hoảng chạy vào cửa hàng. Lý đại sư, cứu mạng. Nhìn thấy vẻ hoảng hốt của cô ta, trong lòng anh vô cùng sảng khoái. Sư phụ anh ngồi sau bức rèm, còn anh thì dứt khoát bước ra. Vương Trần Trần chỉ liếc nhìn anh một cái, có chút nghi ngờ. Tất nhiên là cô ta không nhận ra anh, vì có bức rèm nên cô ta cũng không nhận ra sư phụ. Từ tối qua, tôi đã cảm thấy như có người theo dõi mình. Xin Lý đại sư xem giúp tôi xem rốt cuộc tôi bị sao vậy. Cô đã phản bội lời hứa, giờ thì sắp chết đến nơi rồi. Giọng cô thay đổi một chút, rất thô và trầm. Vương Trần Trần sợ đến mặt cắt không còn giọt máu. Cô ta đảo mắt, dường như cuối cùng cũng nghĩ đến anh. Cô ta vội vàng nói, Lý đại sư, chuyện là thế này, bố mẹ tôi bị người ta lừa, để tôi đính hôn với một tên mù hủi. Hôm qua, tên mù hủi đó còn bắt tôi phải theo hôn ước mà lấy hắn. Tất nhiên là tôi không chịu rồi, phải biết rằng tôi là nạn nhân mà, chẳng lẽ vì chuyện này mà tôi mới gặp đại nạn sao? Nghe những lời này, anh vô cùng tức giận. Đúng, giọng sư phụ anh lạnh lùng hơn một chút. Long Thập Bát, anh đúng là đồ hại người, đã chết rồi mà vẫn không tha cho tôi sao? Vương Hình Trần lập tức đỏ mặt chửi rủa, nhưng rất nhanh, mặt cô ta lại tái mét. Vậy phải làm sao bây giờ Lý đại sư, anh cứu tôi với. Thật sự muốn tôi cứu cô? Được thôi, vậy bây giờ cô ngủ với đồ đệ của tôi một đêm. Ngủ xong tôi sẽ cứu cô.
Vương Trần Trần ngây người, đừng nói cô ta ngây người, ngay cả mắt anh cũng muốn trợn tròn ra. Theo lẽ thường, anh và sư phụ đã kết hôn, cô giữ đạo làm vợ thì anh cũng phải giữ đạo làm chồng chứ. Sao cô còn muốn kiếm thêm bồ cho anh? Đây là muốn làm cho gì? Lý đại sư, đừng như vậy chứ. Tôi không quen anh ta, làm sao ngủ với anh ta được? Vương Trần Trần hoảng hốt thất vọng. Không ngủ thì thôi, tôi cũng không ép cô. Bây giờ cô có thể đi rồi. Sau bức rèm, sư phụ anh lắc đầu. Ánh mắt Vương Trần Trần vô thức nhìn anh, ánh mắt vô cùng rối rắm. Sau đó, chưa kịp để anh phản ứng lại, Vương Trần Trần đã khóc lóc chạy đến chỗ anh, kéo tay anh chạy vào phòng trong. Cô ta đã chọn thỏa hiệp, dùng việc này để cứu chính mình. Còn anh thì đứng im không nhúc nhích. Vương Trần Trần sốt ruột đến nỗi dậm chân. Sư phụ, người làm vậy là để làm gì? Anh hạ giọng, thực sự không hiểu. Ở thời đại của ta, tam thê tứ thiếp là chuyện bình thường. Ta chính thất, ta nhất định phải đích thân chọn thiếp thất cho chồng. Bây giờ ta chỉ đang làm những gì mình nên làm. Đi đi, tối nay vốn dĩ con cần phải động phòng. Chưa kịp để anh phản ứng lại, Vương Trần Trần đã dùng sức kéo anh vào phòng trong, bắt đầu điên cuồng cởi quần áo của anh. Tôi không quen anh cũng không quen tôi. Hôm nay chúng ta ngủ với nhau cũng là bất đắc dĩ. Ngày mai sẽ qua thôi. Anh hoàn toàn không ngờ cô ta lại nói ra những lời như vậy. Phải biết rằng cô ta thà ngủ với một người lạ như anh, còn hơn là lấy anh. Vương Trần Trần vừa nói vừa khóc, bắt đầu hôn anh. Anh đẩy cô ta ra, chỉ thấy ghê tởm. Vương Trần Trần sốt ruột vô cùng, nước mắt chảy dài. Lập tức chủ động sán lại. Anh cười lạnh nói, tôi bị tàn tật không sao, tôi không để ý. Vương Trần Trần không chút do dự nói. Anh lạnh lòng, một người lạ tàn tật không quen biết, cô ta cũng không để ý, còn muốn ngủ cùng. Vậy mà khi anh giả ngu thành tàn tật thì cô ta lại để ý. Anh cười lạnh một tiếng, hai mắt nhìn chằm chằm vào cô ta. Cô quỳ xuống nói chuyện với tôi trước đã. Những lời nhục mạ, khinh thường, dè bỉu mà cô ta từng dành cho anh, bây giờ anh phải trả lại gấp 10. Vương Trần Trần kinh ngạc, cô ta nước mắt lưng tròng, phịch một tiếng quỳ xuống trước mặt anh. Xem ra người sợ chết thì thật sự nghe lời. Tôi có phải đã từng đắc tội với anh không? Sao anh lại đối xử với tôi như vậy? Vương Trần Trần cứng rắn nói. Bây giờ cởi quần áo ra, từng cái một. Anh lạnh lùng lấy điện thoại ra và mở camera. Anh phải trả lại vụ lần trước cô ta bắt anh và con gà bái đường. Vương Trần hoàn toàn chớp lặng, nước mắt cô ta rơi như mưa, mang theo sự tủi nhục. Cuối cùng nhắm mắt lại từ từ cởi từng món đồ trên người. Khi cô ta cởi đến món đồ cuối cùng, cô ta cắn môi. Anh có định đăng video lên mạng không? Cô không cần biết, cởi đi. Anh quát lên, lách tách, nước mắt Vương Trần Trần rơi xuống đất như những viên ngọc trai. Nhìn Vương Trần Trần mặt mày xám xịt, cô ta đã đến giới hạn chịu đựng của lòng tự trọng rồi. Anh tắt camera, lười nhìn cô ta thêm, anh đi thẳng ra ngoài. Vương Trần Trần ôm chặt lấy chân anh, cầu xin anh đừng đăng video lên mạng, như vậy anh sẽ hủy hoại tôi mất. Tôi đăng hay không liên quan gì cô, có video mà không chia sẻ với cư dân mạng thì để làm mắm à? Tôi sẽ đăng lên nhóm ngay bây giờ. Nói xong thì đi ra ngoài. Sư phụ thấy anh đi ra, ánh mắt có chút ngạc nhiên. Có phải căng thẳng quá không? Theo lý mà nói, nhìn tướng mặt của con thì không nên nhanh như vậy chứ. Có cần ta giúp các con không? Anh ngay lập tức đỏ mặt, vội vàng lắc đầu nói mình không đụng vào cô ta. Sư phụ anh sửng sốt, không đụng vào cô ta, có phải chê tiểu thiếp mà ta chọn không tốt không? Anh lắc đầu nói không phải. Sư phụ nhìn anh một lần nữa, vậy con định lấy lại máu rồng trong người cô ta như thế nào? Lúc này anh mới bừng tỉnh, hóa ra ý của sư phụ vừa nãy là bảo anh lấy lại máu rồng. Chỉ là anh không thể chấp nhận cách làm này, nghĩ một lúc rồi hỏi có thể cướp không? Sư phụ nói tốt nhất là để họ tự nguyện. Nghe vậy anh cạn lời, nhưng nếu bị họ dồn vào đường cùng, anh sẽ trực tiếp cướp. Lúc này, Vương Trần Trần mắt đỏ hoe đi ra từ bên trong, cúi đầu không nói gì, thất hồn lạc phách. Bị từ chối là khóc à? Khi cô từ chối người khác có phải cũng khóc không? Sư phụ nhìn cô ta, Vương Trần Trần tỏ vẻ bối rối. Cô cứ ở đây 3 ngày trước đã. Sư phụ nói ra một câu khiến anh bất lực, nhưng cũng chỉ có thể như vậy. Nếu không, trong vòng 3 ngày này mà xảy ra chuyện gì thì phiền phức lắm. Vương Trần Trần nghe vậy thì mừng rỡ đến phát khóc. Thật sao? Vậy thì cảm ơn Lý đại sư, ngủ chỗ nào tùy cô, nhưng chỉ được nằm dưới đất. Sư phụ nói xong thì quay người về phòng. Vương Trần Trần dường như bị anh dọa sợ, tránh anh rất xa. Khi anh bước vào phòng thì thấy sư phụ đang trải giường cho anh. Sư phụ thấy anh vào liền hỏi, cần ta làm ấm giường không? Anh hoàn hồn, vội vàng lắc đầu. Sư phụ, người đừng đối xử tốt với con như vậy. Sư phụ tỏ ra rất bình tĩnh, đây là việc mà một người vợ nên làm, lại đây ngủ. Anh đành đi qua nằm xuống một cách cứng nhắc. Sư phụ đi tới còn đắp chăn cho anh vội nói mình có tay, việc này không liên quan đến việc có tay hay không. Vào thời của ta, người vợ đều sẽ làm như vậy. Có chuyện gì thì gọi ta. Sư phụ nói xong liền biến thành một miếng ngọc bội. Nhìn căn phòng duy nhất trong cửa hàng, anh có chút bất lực. Rốt cuộc đây có tính là vợ chồng chung sống không? Cảm giác như cưới vợ và không cưới vợ chẳng khác nhau là mấy. Anh chỉ có thể lặng lẽ tự mình ngủ, còn Vương Trần Trần thì tìm một góc tường, ngoan ngoãn nằm trên đất ngủ. Trên mặt vẫn còn nước mắt. Sáng hôm sau, anh mở cửa với tinh thần phấn chấn. Hy vọng hôm nay buôn bán phát đạt, dù sao thì nếu không có khách, anh và sư phụ biết sống thế nào trong 1 năm tới. Anh ăn sáng chưa được mấy phút, thì một người phụ nữ ngoài 30 mặc đồ công sở bước vào. Anh nhìn thoáng qua đã thấy cung mệnh của cô ta rất tối, thậm chí còn mang theo chút âm khí, đa phần là bị ma ám.
Người phụ nữ hỏi Lý đại sư có nhà không? Anh bình tĩnh nói anh là đồ đệ của cô, có chuyện gì cứ nói với anh. Tôi không tìm anh, tôi tìm Lý đại sư. Anh phải biết rằng, người bình thường không thể giải quyết được vấn đề của công ty chúng tôi. Người phụ nữ lắc đầu, tỏ ra rất không tin tưởng anh. Anh trực tiếp nói thẳng, việc công ty các cô bị ma ám không phải là chuyện gì to tát. Không cần làm phiền sư phụ tôi có thể giải quyết. Người phụ nữ nghe vậy thì sắc mặt hơi thay đổi, vẻ mặt dịu đi. Tôi còn chưa nói, sao anh biết được? Anh cũng biết xem tướng à? Anh gật đầu, cô ta do dự một chút rồi bất lực nói, được rồi, anh đi theo tôi luôn đi, chuyện này hơi gấp. Anh gật đầu, thậm chí còn có chút phấn khích, bởi vì anh theo sư phụ học nhiều năm như vậy, mà vẫn chưa có cơ hội thể hiện bản lĩnh. Hôm nay cuối cùng cũng có thể ra tay rồi. Anh vào nhà dọn dẹp một chút đồ đạc thì phát hiện sư phụ đang nhìn anh. Vào thời của ta, khi chồng ra ngoài làm việc, người vợ sẽ ở nhà đợi chồng. Anh dạ một tiếng, liếc nhìn Vương Trần Trần vẫn đang ngủ ở góc tường. Anh đi theo cô gái kia ra ngoài. Ngay khi anh mở cửa xe định bước vào thì một làn hương thơm thoang thoảng bay vào. Thì thấy Vương Trần Trần cũng chen vào. Cô làm gì vậy? Anh rất khó chịu nói. Vương Trần Trần liếc nhìn anh, nhỏ giọng nói rằng cô ta sợ nên muốn đi theo. Anh muốn đuổi cô ta xuống nhưng đáng tiếc là người phụ nữ đã lái xe rồi. Trên đường đi, hỏi han một hồi mới biết cô ta tên là Lưu Dương Dương, là giám đốc của tập đoàn Hoàng Thành. Còn nói gần đây một dự án của công ty họ ở bên bờ sông Hoàng Hà đã xảy ra vấn đề. Nghe vậy, anh thấy trong lòng run lên, phải biết rằng người cha nhẫn tâm của anh chính là Long Vương của Hoàng Hà. Lưu Dương Dương tiếp tục nói, gần đây công ty chúng tôi đang định xây dựng một đài quan sát mới ở bên đó. Vì vậy, khi đóng cọc ở bờ Hoàng Hà hôm qua đã xảy ra vấn đề. Bất ngờ khi đào được một chiếc quan tài, lúc đó các công nhân đều không coi đó là chuyện gì to tát. Nhưng chưa đầy 1 giờ sau, đã có 5-6 người chết liên tiếp. Đến khi tôi vừa đến thì đã có 19 người chết rồi. Trong lòng anh hơi kinh ngạc, kỳ lạ vậy à? Anh vội hỏi, mấy người xử lý chiếc quan tài thế nào? Chưa xử lý, không ai dám xử lý cả. Vậy thì tôi biết rồi, cứ đưa tôi đến đó là được. Anh không hỏi nhiều nữa, xem ra vụ đầu tiên của anh có vẻ hơi khó chơi. Đến nơi, khi Lưu Dương Dương gọi anh thì anh mới hoàn hồn. Nơi anh xuống xe không xa bờ Hoàng Hà, tiếng nước sông chảy xiết thật kinh người. Gần đó đúng là công trường, còn có khá nhiều máy xúc. Nhưng tất cả đều đang dừng hoạt động và công trường đã bị phong tỏa. Bốn phía cũng rất kỳ lạ, trong không khí thoang thoảng một mùi tanh hôi khó chịu. Trong lòng anh lo lắng, lát nữa Long Vương đừng có bất ngờ xuất hiện. Vương Trần Trần vẫn còn hơi sợ, có lẽ là hối hận vì đã đi theo. Anh lười để ý đến cô ta, chỉ hy vọng cô ta đừng làm loạn là được. Lâm đại sư, tôi xin giới thiệu, đây là chủ tịch công ty chúng tôi, Lưu tổng. Lưu Dương Dương vừa dẫn đường vừa nói, tay chỉ về phía trước. Anh vô thức nhìn theo thì thấy một người phụ nữ mặc đồ công sở, chân dài, đang mặt mày xanh mét nhìn chằm chằm vào một chiếc quan tài lớn. Anh đột nhiên biến sắc, không phải đây là Lưu Văn Văn trong số 18 người phụ nữ đó sao? Cô ta lại là người thuê anh làm việc này, thật đúng là oan gia ngõ hẹp. Nhà cô ta cũng bắt đầu gặp vận xui rồi. Chỉ là trong lòng anh không khỏi nghi ngờ, dù sao thì hôm kia anh đã thấy tướng mạo cô ta không ổn rồi, chỉ không ngờ bản thân cô ta lại không sao. Thật kỳ lạ. Lưu Văn Văn nghe thấy lời giới thiệu, cô ta nhìn về phía anh, cau mày. Anh ta là Lý đại sư à? Lý đại sư không phải là phụ nữ sao? Xem ra chiếc mặt nạ da người này đã hoàn toàn thay đổi khuôn mặt của anh rồi. Cô ta cũng giống Vương Trần Trần, hoàn toàn không nhận ra anh. Anh ta là đồ đệ của Lý đại sư, Lâm đại sư. Lưu Dương Dương vội vàng giới thiệu, tôi bảo cô mời Lý đại sư chứ không phải mời đồ đệ của cô ta. Cô không muốn làm nữa phải không? Không muốn làm thì thu dọn đồ đạc cút đi. Lưu Văn Văn lập tức trở mặt, vẻ mặt lạnh tanh. Lưu Dương Dương lập tức tái mặt, sợ hãi cúi đầu không dám trả lời. Bây giờ đi gọi người mang máu chó đen, Chu Sa, bút giấy đến đây. Ngoài ra còn có Hương. Anh trực tiếp đi tới, tranh thủ buổi trưa có thể giải quyết nhanh chuyện chiếc quan tài này. Nếu không kéo dài đến tối thì sẽ rắc rối. Lưu Văn Văn nhìn chằm chằm anh, giống như một nữ hoàng. Anh là cái thá gì, một tên học trò tiểu học mà dám ở trước mặt tôi ra vẻ. Đi mời sư phụ anh đến đây. Anh liếc nhìn Lưu Văn Văn, lạnh lùng nói, quan tài gần nước, vừa hút âm vừa hút quỷ. Nếu cô không muốn chết thêm người thì đừng lãng phí thời gian nữa. Nhanh lên. Lưu Văn Văn ngẩn người, có vẻ như cô ta làm sếp lâu như vậy rồi, chưa có ai dám nói chuyện với cô ta như vậy. Cô ta nhìn anh vài giây, có lẽ bị lời nói chuyên nghiệp của anh làm cho sợ hãi. Cô ta bắt đầu ra lệnh cho Lưu Dương Dương làm theo lời anh. Anh đi đến bên cạnh quan tài, bắt đầu quan sát kỹ lưỡng. Chiếc quan tài này rất lớn, không phải là quan tài gỗ thông thường. Rõ ràng trên đó bám đầy bùn đất bẩn thỉu, nhưng vẫn có thể nhìn ra toàn bộ quan tài có màu đỏ máu kỳ lạ. Lúc này, vừa vặn một cơn gió lạnh thổi qua, khiến anh sởn cả gai ốc. Nếu không nhanh chóng xử lý chiếc quan tài này, đến tối chắc chắn sẽ xảy ra chuyện kinh hoàng. Đây hẳn là một chiếc quan tài sát, do quá gần Hoàng Hà nên độ ẩm mới nặng nề như vậy. E rằng thứ bên trong đã thành tinh rồi, nếu không thì cũng không thể hại chết nhiều người vậy. Anh cẩn thận quan sát quan tài, đồng thời cũng quan sát xung quanh. Nhưng rất nhanh, lòng anh đã trùng xuống. Cái hố đào quan tài ra vẫn còn đó, rất lớn, rất sâu. Bây giờ ngay cả trong hố cũng bốc lên hơi lạnh. Nhìn ra được gì không? Giọng nói lạnh lùng của Lưu Văn Văn vang lên. Cô ta khá gan dạ, không sợ những thứ này. Công ty các người quá thiếu chuyên nghiệp, sao lại có thể xây móng ở nơi này? Đây là một huyệt âm thủy. Lưu Văn Văn nghe anh nói vậy thì ngẩn người.
Tôi đâu có biết mấy cái này. Còn nữa, huyệt âm thủy là gì? Đây là một khúc quanh của Hoàng Hà, cũng là nơi tích nước. Bên kia có núi chắn gió, khiến độ ẩm và âm khí càng nặng hơn. Nước tụ âm, tự nhiên hình thành nên huyệt âm thủy. Lưu Văn Văn nghe xong thì gật đầu, ánh mắt nhìn anh có vẻ khác hẳn, như đang nhìn một người khác vậy. Và cô ta cũng trở nên lịch sự hơn hẳn. Vậy thì đại sư định giải quyết thế nào? Đốt luôn quan tài hay chôn lại? Anh trầm ngâm một lúc rồi lắc đầu, đều không được. Đầu tiên, đốt quan tài sẽ giải phóng hết tà khí bên trong. Đến lúc đó sẽ giống như khí độc thoát ra, chắc chắn sẽ chết rất nhiều người. Huống hồ, lửa thường không đốt được loại quan tài này. Tam muội chân hỏa thì có thể, nhưng đi đâu mà mượn. Còn chôn lại thì càng không được. Phong thủy của huyệt âm thủy này đã bị phá hủy, nói cách khác, thứ bên trong đã bị đánh thức vì tức giận. Bây giờ chôn lại cũng chẳng khác gì bịt tai trộm chuông. Nghe anh phân tích xong, sắc mặt Lưu Văn Văn lập tức trở nên lo lắng. Vậy phải làm sao? Phải trấn quan tài lại. Lưu Văn Văn nghe vậy thì ngẩn người. Trấn thế nào? Anh liếc nhìn Lưu Văn Văn, nói cô cũng không hiểu. Chuyện hôm nay không phải chuyện nhỏ. Cô bảo những công nhân khác nhanh chóng rời đi, nếu không cẩn thận, e rằng sẽ có nhiều người chết hơn. Lưu Văn Văn lập tức phản ứng lại, liền bảo những người gần đó nhanh chóng quay về. Không lâu sau, toàn bộ công trường chỉ còn lại anh và Lưu Văn Văn. Lúc này, Lưu Dương Dương cũng đã mua đồ về. Đầu tiên, anh thắp 3 nén hương rồi cắm trước quan tài. Anh muốn xem thử thái độ của thứ bên trong quan tài này như thế nào. Nếu 3 nén hương cháy đều nhau thì không sao, điều đó chứng tỏ thứ bên trong còn có thể nói chuyện. Nhưng nếu cháy thành 2 ngắn 1 dài thì rắc rối rồi. Điều đó chứng tỏ thứ bên trong đang rất tức giận, nhưng anh không ngờ rằng 3 nén hương vừa thắp lên thì lập tức bị bẻ gãy giữa không trung. Thật là kỳ lạ, anh vô cùng kinh ngạc, đây là hoàn toàn không muốn giao tiếp với anh. Xem ra thứ bên trong rất hung dữ. Lưu Văn Văn và những người khác bên cạnh cũng giật mình, hỏi một cách sợ hãi, phải làm sao đây? Đừng hoảng, anh hít một hơi thật sâu, cầm lấy chu sa và bút lông bắt đầu vẽ bùa. Anh định vẽ bùa trấn thi trước, sư phụ từng dạy anh vẽ bùa, chỉ là anh chưa thực hành bao giờ. Vẽ bùa phải tập trung tinh thần, một nét vẽ liền mạch mới thành bùa. Nếu không thì chỉ là bùa vẽ nguệch ngoạc. Đầu bút di chuyển, khi anh nhấc bút lông lên, các nét vẽ trên bùa phát ra ánh sáng vàng nhạt. Một lần thành công chứng tỏ bùa đã thành. Anh liên tục vẽ 10 lá bùa trấn thi, chỉ hỏng 2 lá. Sau đó, một tay anh cầm bùa, tay kia cầm bát máu chó đen. Từ từ tiến lại gần, nhưng khi còn cách quan tài 5 bước, anh dừng lại. Anh không dám tiến lại gần nữa, vì trong quan tài phát ra tiếng kêu lục cục, nghe rất giận người. Chúng ta vốn dĩ không liên quan gì đến nhau, chỉ vì mấy kẻ hậu bối không biết gì đã làm phiền đến ngài. Tôi thay mặt họ xin lỗi ngài, sự việc đã đến nước này rồi, bây giờ tôi có một cách tốt để giải quyết chuyện này. Đó là tôi sẽ tìm cho ngài một nơi phong thủy tốt để an táng, và bắt những kẻ làm phiền ngài phải hương khói cho ngài trong 10 năm. Ngài thấy thế nào? Nhưng quan tài không trả lời anh, mà những âm thanh kỳ lạ bên trong càng lúc càng lớn. Thậm chí từ khe hở của quan tài còn rỉ ra một thứ chất lỏng nhớp nháp, bốc mùi hôi thối. Hơn nữa, lúc này đang là giữa trưa, tôi mượn thời cơ trời đất, trấn áp lại ngài không phải là chuyện khó. Nhưng ngài sẽ phải chịu đau đớn khi bị trấn áp. Ngài hãy suy nghĩ kỹ, muốn được thờ cúng hay muốn bị anh trấn áp. Anh cố tình nói lớn tiếng, kèm theo dương khí của một anh bói, khiến giọng nói của anh trở nên to và mạnh mẽ hơn. Nhưng kỳ lạ là những động tĩnh trong quan tài thực sự nhỏ lại. Chẳng lẽ thứ bên trong cảm nhận được thực lực của anh? Lưu Văn Văn ở bên cạnh căng thẳng đến nỗi không dám thở mạnh. Anh hơi thở phào nhẹ nhõm, đây là một thứ cứng đầu, bị dọa mới biết sợ. Nhưng khi anh chuẩn bị tiếp tục giao tiếp thì thiên địa vô cực, càn khôn phù chú, trừ tà diệt yêu, trấn cho ta. Một giọng nói lạnh lùng đột nhiên vang lên. Anh thấy 10 lá bùa phát sáng, ánh sáng vàng từ bên cạnh bắn tới, dán chặt vào 4 mặt của quan tài. 10 lá bùa lập tức phát sáng, tạo thành một tấm lưới vàng bao phủ quan tài. Anh vô cùng kinh ngạc. Ngay sau đó, anh vô cùng tức giận, vì người ra tay lại là Vương Trần Trần, người vừa nãy không dám ra ngoài. Anh tức quá, không nhịn được mà mắng to, Vương Trần Trần, cô làm gì vậy? Anh gào thét cái gì? Tôi đã dùng bùa trấn yểm nó rồi. Vương Trần Trần đắc ý nói, thế mà anh cũng đòi làm đồ đệ của Lý đại sư. Tôi thấy anh căn bản không có kinh nghiệm trấn yểm, với loại này thì nói lý không có tác dụng, phải dùng thủ đoạn, phải dùng bùa. Nhanh lên, chúng ta chôn lại quan tài ngay, rồi nhanh chóng quay về. Tôi lo là Long Vương sẽ xuất hiện ở nơi này. Anh nhìn vẻ tự phụ của cô ta càng thêm tức giận. Cô đúng là bị bệnh. Vương Trần Trần nghe vậy có chút không vui. Anh mắng tôi làm gì? Không phải chỉ dùng bùa trấn yểm thôi sao? Có gì đâu. Anh tức giận chỉ tay vào chiếc quan tài không xa. Không có gì à? Cô tự xem đi. Vương Trần Trần vô thức nhìn lại. Ngay sau đó, mắt cô ta như muốn lồi ra ngoài. Chỉ thấy chiếc quan tài bắt đầu rung chuyển dữ dội, máu đỏ sẫm phun ra từ các khe hở như đài phun nước. Những dòng máu đen này giống như axit, ngay lập tức làm ướt những lá bùa dán trên quan tài, khiến linh quang trên bùa lập tức mờ đi và bốc khói. Tiếp đó, toàn bộ quan tài bắt đầu rung chuyển dữ dội, phát ra tiếng động đinh tai nhức óc. Thấy cảnh này, sắc mặt Vương Trần Trần tái mét. Đáng ghét, hai tay cô ta lại lấy ra một chồng bùa. Sau khi lẩm bẩm niệm chú, cô ta trực tiếp ném ra ngoài. Những lá bùa này vừa rời khỏi tay đã lại tạo thành một tấm lưới lớn màu vàng, bao bọc toàn bộ quan tài. Nhưng ngay sau đó, quan tài phát ra tiếng động lớn, rung chuyển dữ dội, như một con thú dữ thức tỉnh, cứng rắn phá tan tấm lưới lớn phủ trên người.
do bị ảnh hưởng đột ngột khi đang thi triển pháp thuật. Sắc mặt Vương Trần Trần lập tức đỏ bừng, không nhịn được mà phun ra một ngụm máu tươi, sau đó khuôn mặt xinh đẹp trở nên vô cùng tái nhợt. Còn nắp quan tài từ từ được nâng lên, giống như lúc này người trong quan tài đang dùng tay đẩy nắp quan tài ra. Thấy cảnh này, tim anh đập thình thịch, thần sắc Vương Trần Trần càng thêm kinh ngạc, lập tức chất vấn anh. Thứ này mạnh đến vậy sao, tại sao anh không nói sớm? Anh nghe vậy, tức giận vô cùng, vừa nãy tôi đang đàm phán với nó, cô đột nhiên xuất hiện thi triển pháp thuật, tôi có kịp nói không? Lời còn chưa dứt, đột nhiên nghe thấy tiếng ầm ầm. Sau đó thấy nắp quan tài bị đẩy ra ngay lập tức, bay ra xa 7-8 mét mới rơi mạnh xuống đất. Ngay sau đó, từ trong quan tài bốc lên một luồng âm khí cuồn cuộn. Đồng thời, trên bầu trời đã phủ đầy mây đen, khiến trời đất đổi màu. Thậm chí trong không khí còn tràn ngập cảm giác kinh hoàng. Thấy cảnh này, anh không khỏi nuốt nước bọt. Vương Trần Trần vừa rồi bị thương nặng, vừa nhìn thấy cảnh này, cô cũng sợ đến phát khiếp, vội vàng chạy đến cầu cứu. Phải làm sao đây, có vẻ như chúng ta đã chọc giận nó rồi. Cô phân biệt cho rõ, là cô chọc giận nó, chứ không phải tôi. Lúc đó anh chỉ muốn tát cho cô ta một cái, làm thì không xong, phá thì rất giỏi. Vương Ngừng Trần hoảng sợ không thôi, có thể đừng có mà lúc này còn tính toán thiệt hơn được không? Bây giờ không phải lúc để phân định trách nhiệm, cho dù là tôi chọc giận nó thì chẳng lẽ anh không có lỗi sao? Anh vẫn nên nhanh chóng nghĩ cách đi. Anh nhìn chằm chằm vào chiếc quan tài không xa, bây giờ vẫn còn là ban ngày, thứ này dù hung dữ đến mấy cũng không dám xuất hiện vào ban ngày. Anh đè nén cơn giận trong lòng, chia cho cô ta một nửa bùa trấn yểm trong tay. Cô ta sợ đến mức muốn vứt bùa chú đi. Anh làm gì vậy? Anh muốn tôi một mình đối phó với nó sao? Anh có còn là đàn ông không vậy? Anh lập tức quát lên, câm miệng, bây giờ vẫn còn là ban ngày, nó còn chưa dám ra khỏi quan tài. Bây giờ chúng ta cùng nhau lên, dán bùa vào tứ chi, đầu, cổ và tim của nó, dùng bùa chú trấn áp nó. Vương Trần Trần nghe xong điên cuồng lắc đầu, tôi không dám. Anh trừng mắt nhìn cô ta, là cô gây ra họa, cô lại không dám đi à? Vương Trần Trần hoảng sợ đến mức không nói nên lời. Nhanh lên, đợi tôi tạt máu chó đen vào trong, cô hãy dán bùa vào hai chân của nó, có bao nhiêu thì dán bấy nhiêu. Vương Trần Trần rất muốn từ chối, nhưng khi nhìn khuôn mặt u ám của anh, cuối cùng cô ta đành miễn cưỡng đồng ý với khuôn mặt tái mét. Anh hít một hơi thật sâu rồi nhanh chóng chạy đến bên quan tài. Còn Vương Trần Trần sợ hãi run rẩy, cũng nhắm mắt chạy theo, nhưng toàn thân cô ta run rẩy, rõ ràng là vừa rồi bị thứ này dọa cho sợ chết khiếp. Anh phát hiện ra âm khí trong quan tài rất nồng, hoàn toàn không nhìn thấy bên trong là thứ gì, nhưng phỏng đoán của anh là đúng. Mặc dù thứ này vừa rồi bị chọc giận, nhưng ban ngày ban mặt nó vẫn không dám ra ngoài. Đây chính là cơ hội. Chuẩn bị, anh thốt ra hai chữ, một tay giơ máu chó đen, tay kia đã chuẩn bị sẵn bùa trấn yểm. Ngay sau đó, anh tạt một bát máu chó đen vào trong quan tài. Ngay lập tức khói đen cuồn cuộn, toàn bộ quan tài cũng bắt đầu rung lắc dữ dội, và phát ra tiếng kêu đau đớn như sấm. Anh cũng vì thế mà suýt ngất xỉu, nhưng chỉ còn cách cố chịu cơn đau dữ dội, nghiến răng hét lớn. Hành động, nhìn vào luồng âm khí nồng nặc trong quan tài, anh không còn quan tâm nhiều nữa, nắm chặt bùa chú rồi đưa vào trong luồng âm khí để dán. Cánh tay anh lập tức lạnh ngắt, đây là bị âm khí xâm hại, giống như đưa tay vào hang động rồi đột nhiên bị con rắn bên trong cắn một phát. Toàn thân anh nổi da gà, trán đầy mồ hôi lạnh. Điều này càng khiến anh tăng tốc độ, chưa đầy 2 giây, anh đã dán hết toàn bộ bùa trong tay. Ngay khi anh định tiếp tục hành động thì đột nhiên quan tài phát ra một tiếng gầm. Dưới sự cuồn cuộn của âm khí, một thi thể toàn thân âm khí đột nhiên bật dậy từ trong quan tài. Anh lập tức giật mình, bởi vì anh nhìn thấy trên đầu, tim và cánh tay của nó đều có bùa chú, nhưng chỉ có đôi chân là không có bùa chú. Toàn thân anh run lên, gần như không thể tin nổi. Vương Trần Trần lại không ra tay. Vừa rồi tôi đã nói là tôi rất sợ, anh còn ép tôi đến đây. Vương Trần Trần nước mắt giàn giụa, toàn thân run rẩy, khuôn mặt đầy sợ hãi. Bùa chú trong tay cô ta đã bị cô ta làm cho biến dạng, nhưng vẫn không dám dán ra ngoài. Vương Trần Trần, anh còn chưa kịp mắng cô ta thì tất cả bùa chú trên người thứ kia đột nhiên bùng cháy thành tro. Sau đó nó nhảy vọt ra khỏi quan tài, nhảy tưng tưng, giơ hai chiếc móng vuốt đen ngòm đâm thẳng vào anh. Anh giật thót tim, bùa chú và máu chó đen trong tay đã dùng hết, anh chỉ có thể điều động dương khí trong cơ thể, ngón tay bấm quyết, trực tiếp đánh ra một luồng dương khí. Chỉ nghe thấy một tiếng ầm vang, Thi Tinh lùi lại một bước, nhưng vẫn giống như con gián không thể giết chết, lại nhảy tới nguồn đâm vào anh. Thấy cách này không có hiệu quả, anh hít một hơi thật sâu, cắn ngón tay, dùng máu vẽ bùa máu trên một bàn tay khác. Sau đó giơ tay lên và vỗ vào hư không, chỉ thấy bùa máu đó vụt một cái bắn trúng vào trán Thi Tinh. Ngay lập tức Thi Tinh đứng im, ngay cả tiếng gầm của nó cũng không còn. Cô còn ngây ra đó làm gì, chúng ta mau chạy thôi. Vương Trần Trần thấy Thi Tinh không động đậy nữa thì lập tức chạy đến. Anh cười lạnh một tiếng, chạy, Thi Tinh này đã khóa mục tiêu vào chúng ta rồi, chạy thế nào được. Vương Trần Trần nghe xong thì lập tức tái mặt, vậy phải làm sao, tôi không muốn chết. Lưu Văn Văn ở gần đó cũng sợ ngây người, đứng đờ ra ở đó. Anh nhìn chằm chằm cô ta, trong lòng nghĩ đến một điều. Nếu bây giờ anh thu hồi một giọt máu rồng của mình, thì Thi Tinh này chắc chắn không phải là đối thủ của anh. Lúc này cuộc khủng hoảng cũng có thể được giải trừ. Anh nhìn Lưu Văn Văn, cô có muốn chết không? Cô ta cũng điên cuồng lắc đầu, trong mắt đã có những giọt nước mắt sợ hãi đáng thương.
Cô không muốn chết nhưng lại muốn giải quyết mọi chuyện, vậy thì cô phải trả một cái giá nhất định. Lưu Văn Văn nghe xong thì vội vàng nói, tôi không muốn chết, mọi chuyện cũng phải giải quyết. Công trình này không thể xảy ra vấn đề. Tính cách của cô ta là để đạt được mục đích của mình, có thể không từ mọi thủ đoạn. Anh gật đầu, một lần nữa nhìn về phía Lưu Văn Văn. Cô ta thấy anh nhìn qua thì ngẩn người, sau đó vô thức cúi đầu nhìn vào thân hình nóng bỏng của mình. Sắc mặt thoáng hiện lên một tia đấu tranh, cuối cùng cô ta cắn môi, sắc mặt bình tĩnh gật đầu. Cái giá mà người trưởng thành phải trả, tôi hiểu, tôi biết phải làm gì. Lên xe đợi tôi, anh ra lệnh. Lưu Văn Văn nhìn Vương Trần Trần một cách phức tạp, sau đó quay người chạy về phía xe. Vương Trần Trần, canh chừng Thi Tinh cho tôi. Anh cũng ra lệnh một tiếng, sau đó lập tức chạy đến trước cửa xe, một tay kéo mở cửa xe, chỉ thấy Lưu Văn Văn bên trong xe, hai tay đã bắt đầu cởi cúc áo sơ mi. Sắc mặt cô ta bình tĩnh như thể chỉ đang tiếp khách vậy. Tôi làm nghề này nhiều năm như vậy, đã từng chứng kiến đủ mọi cảnh tượng. Chỉ cần anh có thể giải quyết vấn đề, những quá trình khác đều không quan trọng. Nào, Lưu Văn Văn dùng hai tay búi tóc lên, sau đó chủ động đưa tay kéo anh vào trong xe, đôi môi đỏ mọng hướng về phía môi anh. Nhìn đôi môi đỏ quyến rũ của Lưu Văn Văn, anh không thể không thừa nhận rằng bất kỳ người đàn ông nào nhìn thấy sự quyến rũ như vậy của Lưu Văn Văn đều sẽ khơi dậy ham muốn chinh phục mãnh liệt của người đàn ông. Nhưng anh lại cảm thấy vô cùng ghê tởm, vì vậy đẩy cô ta ra. Lưu tổng, xin hãy dừng ngay hành vi không đứng đắn của cô. Cô coi tôi là loại người gì? Lưu Văn Văn lập tức ngẩn người, vẻ mặt đầy khó tin. Lâm đại sư, không phải anh bảo tôi làm như vậy sao? Anh cười lạnh một tiếng, tôi có bảo cô ngủ với tôi không? Ha ha, Lưu tổng, cô cũng quá coi trọng bản thân rồi. Cô có phải cho rằng tất cả đàn ông trên thế giới đều thích cô, tất cả đều nên quỳ dưới chân cô? Mặt Lưu Văn Văn đỏ bừng như mông khỉ, cúi đầu nhỏ giọng lẩm bẩm, đó không phải là cái giá mà người trưởng thành phải trả sao? Nhìn thấy dáng vẻ cúi đầu chán nản của cô ta, trong lòng anh vô cùng sảng khoái. Vậy anh muốn tôi làm gì? Lưu Văn Văn thốt ra một câu như vậy. Anh tìm thấy một con dao gọt hoa quả trong xe, tôi phải cắt ngón tay cô. Nói xong, anh kéo tay Lưu Văn Văn lại, nâng tay lên, một nhát dao đã cắt đứt một ngón tay của cô ta. Ngay lập tức một dòng máu chảy ra, thậm chí còn có cảm giác lấp lánh kim tuyến, như thể có pha lẫn vàng vậy. Phải biết rằng những kim tuyến này chính là máu rồng của anh. Chỉ tiếc là giọt máu anh cho cô ta lúc trước, dùng cách này để lấy, chỉ có thể lấy được không đến 1%. Anh lập tức dùng máu của cô ta vẽ thêm một bùa máu nữa. Bùa máu này vừa xuất hiện, anh có thể cảm nhận rõ ràng một sức mạnh kinh người. Đồng thời, một tay khác của anh lấy một ít máu của cô ta. Sau đó lập tức mở cửa xe chạy thẳng ra ngoài. Đột nhiên nghe thấy Vương Trần Trần hét lên một tiếng, Thi Tinh cử động rồi. Anh quay đầu nhìn lại, chỉ thấy Thi Tinh bị anh ghim lại kia đang run rẩy, giống như sau khi bị đóng băng sắp được giải phong vậy. Anh lập tức giật mình, vội vàng tiến lên một bước, trực tiếp dán bùa máu trong tay vào ngực Thi Tinh. Giây tiếp theo, nó phát ra một tiếng hét thảm thiết, bị đánh bay ra xa 7-8 mét. Thi Tinh này dường như cũng bị anh chọc giận đến cùng cực, lại bất ngờ nhảy nhót xông về phía anh. Hơn nữa lần này động tác của nó còn hung dữ hơn lúc nãy bắt anh. Anh lập tức giơ tay vỗ vào hư không, bùa máu trong tay một lần nữa thoát ra, ánh sáng vàng lóe lên, giống như một mũi tên bắn ra, một phát xuyên thủng Thi Tinh. Ngay sau đó, một tiếng nổ vang lên, ánh sáng vàng xuyên qua lưng Thi Tinh. Nó lập tức kêu lên một tiếng thảm thiết, đứng đờ ra tại chỗ. Từng luồng âm khí tỏa ra từ bên trong cơ thể, sau đó lộ ra một thân Thi Tinh thối rữa kinh tởm, khiến người ta nhìn thấy muốn nôn. Bùa trấn Thi Tinh anh dán lên người nó lúc nãy, mặc dù đã bị đốt cháy nhưng vẫn để lại vết cháy đen. Anh lập tức đi tới, dùng ngón tay thấm máu của Lưu Văn Văn, trực tiếp vẽ bùa máu lên người Thi Tinh. Bùa máu lớn như người xuất hiện, khiến Thi Tinh run rẩy toàn thân, tràn ngập nỗi sợ hãi. Anh vỗ tay một cái, cút về đi. Vừa dứt lời, Thi Tinh kêu lên một tiếng thảm thiết, toàn bộ cơ thể bị đánh bay, trực tiếp rơi bịch một tiếng vào trong quan tài. Anh dùng sức ôm nắp quan tài, đậy chặt nắp quan tài, một lần nữa vẽ một bùa lên quan tài. Làm xong tất cả những điều này, anh dùng chân đẩy, quan tài trượt ra xa hơn 10 mét, vừa vặn rơi vào hố sâu đào ra nó. Lúc này anh mới thở phào nhẹ nhõm. Vương Trần Trần và Lưu Văn Văn ở bên cạnh thấy anh chỉ vài ba chiêu đã giải quyết được Thi Tinh. Hai cô gái lập tức kinh ngạc đến trợn tròn mắt, một lúc sau vẫn ngây người đứng tại chỗ. Anh quay đầu nói với Lưu Văn Văn và Vương Trần Trần, gọi người lấp đất lại, nhớ phải dùng xi măng pha máu chó đen để niêm phong. Lúc này Lưu Văn Văn mới hoàn hồn, vội vàng gật đầu. Vâng, thưa Lâm đại sư, hôm nay thực sự cảm ơn anh. Biểu cảm trên khuôn mặt cô ta rất tự nhiên, như thể cô ta đã quên sạch chuyện chủ động cởi đồ trong xe lúc nãy. Anh liếc cô ta một cái, cô ta mới hiểu ý, lấy một tấm thẻ trong túi ra đưa cho anh. Lâm đại sư, trong này có 350 triệu, mong anh nhận lấy. Anh trực tiếp nhận thẻ bỏ vào túi. Đây là thù lao của anh đương nhiên phải nhận. Dù sao anh còn phải nuôi sống gia đình nhỏ của anh và sư phụ. Sau đó anh không để ý đến cô ta nữa, mà nhìn chằm chằm vào dòng nước cuồn cuộn của sông Hoàng Hà không xa. Trong lòng nghĩ, sao Long Vương không xuất hiện? Có phải vì anh đang đeo mặt nạ ra người không? Cái gì? Cô nói Long Thập Bát chết thật rồi sao? Lúc này anh đột nhiên nghe thấy giọng kinh ngạc của Lưu Văn Văn. Anh quay đầu nhìn lại, chỉ thấy Vương Trần Trần đang thì thầm với cô ta. Đúng vậy, nhà của Long Thập Bát đã bị đốt cháy sạch sẽ, chắc chắn là chết không còn gì luôn.
Một kẻ như hắn ta sống cũng chỉ phí cơm, chết rồi cũng chỉ phí đất. Vương Trần Trần nói một cách độc địa, như thể đang nói một chuyện nhỏ nhặt không đáng kể. Lưu Văn Văn nghe xong thì sắc mặt tái mét. Vậy chúng ta có sao không? Long Thập Bát không phải nói, nếu anh ta chết thì chúng ta cũng sẽ gặp chuyện sao? Vương Trần Trần nghe xong cũng hơi sợ. Không biết nữa, Long Thập Bát đúng là cái đồ hại người. Đã chết rồi mà còn hại chúng ta, còn muốn kéo chúng ta xuống làm bia đỡ đạn. Nằm mơ đi. Lưu Văn Văn nghe xong vội vàng quay lại trước mặt anh. Lâm đại sư, 1 tháng tôi trả anh 1 tỷ, anh bảo vệ tôi nhé. Anh đeo mặt nạ nhìn chằm chằm cô ta không nói gì. 1,5 tỷ, tôi cho anh 1,5 tỷ, anh thấy thế nào? 2,5 tỷ, 3,5 tỷ. Lưu Văn Văn có chút sốt ruột. Tiền cô giữ lại mà mua quan tài cho mình đi. Cô gan hỏa vượng, e là sắp chết đến nơi rồi. Anh không phải nói xuông, lần trước anh đã nhìn tướng mặt cô ta rồi. Cô ta bị trúng độc mãn tính, e là sắp phát tác rồi. Lâm đại sư, anh nói gì vậy? Lưu Văn Văn nghe xong thì sắc mặt lập tức tái mét. Vài ngày trước, cũng có một người nói với tôi như vậy. Ông ta cũng nói tôi gan hỏa vượng. Tôi biết ông ta chỉ nói bừa nên tôi không tin, nhưng bây giờ anh cũng nói như vậy. Có phải tôi thật sự là gan hỏa vượng không? Cô ta ôm ngực, dường như cũng cảm thấy đau. Anh cười lạnh một tiếng. Đúng, vẫn nên cầm tiền của cô đi mua quan tài đi. Nói xong, anh định tự bắt xe về. Lưu Văn Văn rất sợ hãi, vội vàng đuổi theo. Lâm đại sư, anh là anh mà, đừng đi mà, anh muốn tôi làm gì thì anh mới chịu cứu tôi. Anh nói đi, chỉ cần Lưu Văn Văn tôi làm được, tuyệt đối không từ chối. Anh liếc cô ta một cái, quỳ xuống gọi tôi một tiếng bố, có lẽ tôi sẽ cân nhắc cứu cô. Lưu Văn Văn nghe xong thì ngây người. Lúc này, Vương Trần Trần cuối cùng cũng hoàn hồn chạy tới. Anh giỏi thật, hôm nay may có anh, nếu không thì chúng ta đều phải chết. Nhưng anh chỉ liếc cô ta một cái, rồi giơ tay tát thẳng vào mặt cô ta. Vương Trần Trần lập tức ôm má ngây người. Cô là đồ vô dụng, chỉ giỏi phá hoại. Anh trừng mắt nhìn Vương Trần Trần quát. Hôm nay anh không tát cô ta, anh sợ ngày mai anh sẽ cầm dao giết chết cô ta. Phải biết rằng vừa nãy cô ta suýt nữa đã hại chết anh. Vương Trần Trần biết mình có lỗi, nên mặt đỏ bừng, ôm má cúi đầu không dám hé răng. Còn anh thì trong lòng vô cùng sảng khoái, mắng cô ta là đồ vô dụng, cô ta còn không dám cãi lại. Vương Trần Trần cô mới là đồ vô dụng. Anh đi ra ven đường bắt một chiếc taxi, nhưng vừa định lên xe thì đột nhiên anh cảm thấy một luồng khí lạnh ập đến. Anh đột ngột quay lại nhìn nhưng không thấy gì cả. Lúc này anh cảm thấy sau lưng lạnh toát nên vội vàng lên xe chạy về cửa hàng. Vừa vào nhà, sư phụ đã nấu xong bữa tối chờ anh về. Thấy cảnh này, trong lòng anh cảm thấy ấm áp, nhà có người chờ, lập tức khiến anh có cảm giác của gia đình. Có một người phụ nữ như sư phụ làm vợ thì tốt biết bao. Chỉ tiếc là anh không thể động vào cô. Anh lấy thẻ mình kiếm được hôm nay đưa cho sư phụ. Cô mỉm cười dịu dàng, trông giỏi thật, ra ngoài là kiếm được tiền. Lời an ủi này khiến anh trong nháy mắt cảm thấy vô cùng thỏa mãn và tự hào. Nhưng tiền thì con cứ cầm đi, nhà này là vợ quản tiền. Sư phụ nheo mắt đưa thẻ lại cho anh. Con có thể gọi ta là vợ, nhưng sợ là con sẽ không cao lớn được, vì ta có thể sẽ bẻ gãy tim con. Anh nghe xong sợ đến run người. Chỉ có cô được gọi anh là chồng chứ anh không thể gọi cô là vợ. Ngay sau đó, sư phụ lại nở nụ cười dịu dàng, gắp cho anh rất nhiều thức ăn. Ăn cơm đi, anh lập tức ăn một cách nhanh chóng. Cô thấy thức ăn trong bát anh không đủ, lại gắp đầy cho anh, cho đến khi anh ăn hết tất cả thức ăn. Sau khi ăn xong, sư phụ trải giường và đắp chăn cho anh. Cô nhìn anh nhắm mắt, lúc này cô mới định biến trở lại hình dạng ngọc bội. Còn anh mở mắt ra. Sư phụ, người cứ nấu mì cho con là được. Sư phụ lập tức lộ vẻ mặt lạnh lùng. Một luồng khí lạnh ập đến khiến anh không khỏi rùng mình. Cô lạnh lùng nhìn anh rồi lại biến trở lại hình dạng ngọc bội. Anh lập tức ngẩn người, nghĩ thầm mình có nói sai gì không, nhưng anh chỉ không muốn sư phụ sau này phiền phức, mới nói sau này chỉ ăn mì thôi. Sáng hôm sau, anh vừa ăn sáng xong thì thấy một chiếc xe dừng trước cửa tiệm. Quả nhiên Lưu Văn Văn đã đến. Cô ta do dự bước xuống xe, đang do dự nhìn anh cười lạnh trong lòng, rất muốn đuổi cô ta đi ngay lập tức. Nhưng hôm nay tướng mạo của cô ta đã rất xấu, có thể hôm nay sẽ xảy ra chuyện. Anh vẫn chưa thể để máu rồng trong cơ thể cô ta biến thành máu chớt vô dụng. Lần này anh phải tìm cách lấy lại máu rồng. Sư phụ, con ra ngoài một chuyến. Sư phụ gật đầu, được, tối nay ta nấu cơm đợi con về. Đúng rồi chồng, phải nhớ, giải quyết vấn đề là quan trọng, giết hay không giết không quan trọng, thầy bói phải có nguyên tắc của mình. Lời nói này rất bình tĩnh, nhưng lại ẩn chứa một sức mạnh vô hình. Anh suy nghĩ gật đầu rồi bước ra khỏi cửa tiệm. Lâm đại sư, mời. Lưu Văn Văn rất khách sáo nói, cô gọi tôi là gì? Anh lạnh lùng liếc nhìn cô ta. Lưu Văn Văn cắn môi, gần như cắn nát môi. Khuôn mặt cô ta rất tái nhợt, có lẽ là do hôm qua bị độc hành hạ. Hẳn là cô ta đã đến bệnh viện nhưng không phát hiện ra vấn đề. Vì vậy, tâm sợ hãi, cô ta vẫn phải cắn răng đến tìm anh. Cô ta dù có nhiều tiền đến mấy thì vẫn sợ chết. Bố ơi! Lưu Văn Văn đỏ mặt đến tận mang tai, giọng nói như muỗi kêu. Khuôn mặt cô ta rất khó coi, vừa do dự vừa sợ hãi. Cô ta cúi đầu nhưng anh vẫn có thể nhận ra cô ta đang rất miễn cưỡng. Anh lạnh lùng lên tiếng, cô đang đứng nói chuyện với tôi sao? Mắt Lưu Văn Văn đỏ hoe, xem ra liên quan đến tính mạng, cô ta cũng chỉ có thể bỏ đi lòng tự trọng cao quý của mình. Phịch một tiếng, Lưu Văn Văn quỳ xuống, giọng nói nghẹn ngào, cô ta hét lớn, bố! Anh cúi đầu nhìn Lưu Văn Văn đang quỳ trước mặt mình, trong lòng vô cùng sảng khoái. Anh sẽ không dễ dàng tha thứ cho cô ta.
Đặc biệt là nỗi nhục khi cô ta từng tiểu tiện vào mặt anh lúc 8 tuổi. Anh cũng phải trả lại cô ta một bãi tiểu. Mười mấy phút sau, Lưu Văn Văn mới lên tiếng. Lâm đại sư, rốt cuộc tôi bị làm sao vậy? Tôi bị trúng độc đúng sao? Anh lạnh lùng một tiếng. Lưu Văn Văn nghe xong lập tức có chút hoảng hốt. Cô ta vô thức đưa tay ôm ngực. Vậy tôi phải làm sao? Lúc này anh mới nhìn kỹ cô ta. Lần trước phát hiện gan cô ta hỏa vượng là biểu hiện của việc trúng độc lâu ngày. Nhưng hôm nay anh lại phát hiện ra khi nhìn gần. Hai bên lông mày cô ta hướng lên trên, tức là vị trí trán tối sầm. Đây là biểu hiện của việc đạo đức có vấn đề nghiêm trọng. Vết tối sầm này nối với cung mệnh của cô ta. Điều đó chứng tỏ việc cô ta bị trúng độc phần lớn là do tự chuốc lấy. Phân tích thầm đến đây, anh lạnh lùng nói ra những việc xấu mà cô đã làm trong 3 tháng gần đây. Việc xấu? Tôi có làm gì xấu đâu. Lâm đại sư, anh có hỏi nhầm không? Lưu Văn Văn không hiểu lắm. Anh cười lạnh, cung phúc đức của cô tối sầm như vậy, chứng tỏ đạo đức của cô có vấn đề nghiêm trọng. Ngoài ra, mũi cô cũng tối sầm, có biểu hiện xung sát với cung mệnh. 3 tháng trước, cô đã lái xe đâm chết một người phụ nữ, đúng không? Khuôn mặt Lưu Văn Văn hơi biến sắc, bình tĩnh giải thích, tôi có lái xe đâm phải một người phụ nữ, nhưng lúc đó cô ta không chết. Tôi không cho rằng đó là việc xấu. Anh nghe xong lập tức lạnh lùng quát, không chết thì sao cô lại trúng phải quỷ độc? Quỷ độc? Lưu Văn Văn lập tức biến sắc. Lâm đại sư, ý anh là người phụ nữ đó đã hạ độc tôi? Đúng vậy, cô lái xe đâm chết cô ta không nên hóa thành lệ quỷ tìm cô báo thù sao? Anh tức giận trong lòng, quả nhiên Lưu Văn Văn là một người ích kỷ, một mạng người trong mắt cô ta lại chẳng đáng giá là bao. Lâm đại sư, anh không nhầm chứ? Cô ta lúc đó không chết, tôi tận mắt thấy cô ta được đưa lên xe cứu thương. Hơn nữa tôi còn bồi thường cho cô ta một số tiền lớn. Cô ta nên thấy đủ rồi, tại sao còn tìm tôi báo thù? Cô ta quá vong ơn phụ nghĩa. Lưu Văn Văn lắc đầu, khuôn mặt cô ta thậm chí còn lộ ra vẻ tức giận của một nạn nhân. Nhìn Lưu Văn Văn là người gây ra tai nạn, thế mà lại còn bày ra vẻ mặt ấm ức của nạn nhân. Anh chỉ muốn tát Lưu Văn Văn một cái ngay lập tức. Một người cực kỳ ích kỷ như vậy, chẳng trách lại có thể phản bội, hủy hôn ước, từ chối kết hôn với anh, bởi vì trong thâm tâm cô ta đã khắc sâu gen khinh thường người khác. Đâm chết người rồi, bồi thường tiền là xong chuyện rồi sao? Lâm đại sư, anh mau giúp tôi tiêu diệt con ác quỷ này đi. Cô ta quá đáng ghét, cô ta không nghĩ xem, nếu không có tôi đưa tiền, cô ta có ở được trong bệnh viện không? Bây giờ cô ta chết rồi mà vẫn không yên ổn, còn hạ độc tôi. Tâm địa cô ta thật quá độc ác. Lưu Văn Văn nói với vẻ mặt hung dữ. Anh lạnh lùng nhìn cô ta, nếu cô không đâm chết người ta thì làm sao người ta phải tìm cô báo thù? Lưu Văn Văn lắc đầu, không hề có chút áy náy nào. Lâm đại sư, tai nạn giao thông là không thể tránh khỏi. Tôi không đâm cô ta thì có lẽ người khác sẽ đâm cô ta. Cô ta tự mình đoản mệnh, không thể trách tôi được. Chỉ có thể nói do mệnh của cô ta, còn tôi mới là người xui xẻo. Anh nghe xong lập tức nổi giận, lời nói này thật quá khó nghe. Lưu Văn Văn, cô có còn là người không? Anh không thể ngờ được, câu nói này lại có thể phát ra từ miệng của một người bình thường. Anh chỉ muốn quay người bỏ đi ngay lập tức. Lưu Văn Văn ngẩn ra một lúc, rồi lập tức ấm ức nói. Lâm đại sư, tất nhiên tôi là người. Anh đừng quên, cô ta chết rồi nhưng xe của tôi cũng trở thành xe tai nạn. Chiếc xe đó của tôi hơn 3 tỷ lận đó, lại còn là xe mới. Tính thế nào thì tôi cũng là người chịu thiệt. Bây giờ cô ta lại còn tiếc chiếc xe của cô ta. Anh nắm chặt tay, chỉ muốn đá chết cô ta ngay lập tức. Nhưng con quỷ này cũng thật kỳ lạ, tại sao không trực tiếp lấy mạng cô ta, mà lại phải mất mấy tháng để dùng quỷ độc trả thù cô ta? Đây là muốn từ từ hành hạ cô ta sao? Anh lại nhìn kỹ tướng mạo của Lưu Văn Văn. Lúc này, cô ta tiếp tục nói, tôi còn bồi thường tiền cho cô ta, không hề dùng bảo hiểm. Anh nghe xong lập tức trừng mắt, cô mở miệng ra là bồi thường tiền. Tôi hỏi cô, một mạng người chỉ đáng giá mấy tỷ thôi sao? Nhưng Lưu Văn Văn lại thấy điều đó là đương nhiên, hơn 2 tỷ còn chưa đủ sao? Vậy bây giờ tôi lái xe đâm chết cô, cũng bồi thường cho cô 2 tỷ. Cô có đủ không? Anh tức giận tới bật cười. Lưu Văn Văn lập tức nhíu mày. Lâm đại sư, thế mà anh cũng nhận là đồ đệ của Thủy Cung nương nương. Chẳng lẽ anh không biết người cũng chia tầng lớp sao? Cô ta nghèo nên tôi bồi thường cho cô ta thế là đủ rồi. Còn tôi thì có tiền, đâm chết tôi, đừng nói là 2 tỷ, cho dù bồi thường 20 hay 200 tỷ cũng không đủ. Anh sắp bị cô ta tức chết rồi. Lưu Văn Văn tiếp tục nói. Hơn nữa, người và quỷ khác nhau, cô ta chết rồi thì phải xuống địa ngục, dựa vào đâu mà còn ở dương gian làm loạn? Lâm đại sư, anh nên trừ hại cho dân, tiêu diệt cô ta đi. Anh tức giận vô cùng, chân của Lưu Văn Văn có dài đến đâu cũng không bằng lòng dạ độc ác của cô ta. Anh quát lên, cô đang dạy đời tôi sao? Lưu Văn Văn lập tức đỏ mặt, tai cũng đỏ như quả nho. Chỉ là anh nhớ đến lời sư phụ nói với anh trước khi đi. Pháp sư phải có nguyên tắc của mình. Anh kìm nén ý định bỏ đi ngay lập tức, lạnh lùng nhìn Lưu Văn Văn. Cô không phải muốn tôi diệt quỷ sao? Vậy thì trước tiên phải tìm ra con quỷ đó. Được, nhưng phải tìm thế nào? Tôi biết nhà cô ta ở đâu. Bây giờ chúng ta có nên đến nhà cô ta chặn cô ta không? Vậy bây giờ tôi gọi điện gọi mấy xe người đến đó. Lưu Văn Văn sắc mặt trở lại bình thường, vội vàng hỏi. Xem ra cô ta rất muốn con quỷ này hồn phi phách tán ngay lập tức. Đến cả vị trí nhà nạn nhân cũng biết Lưu Văn Văn muốn làm gì. Anh một lần nữa nhìn rõ lòng dạ độc ác của Lưu Văn Văn. Không cần vội, anh lắc đầu, chúng ta cứ ngồi chờ xem thôi.
Con quỷ này đến để hạ độc Lưu Văn Văn nên chắc chắn nó sẽ còn xuất hiện. Dù sao thì cung mệnh của Lưu Văn Văn lúc này đang tối sầm lại. Điều đó chứng tỏ người hạ quỷ độc tối nay sẽ còn quay lại. Lưu Văn Văn thở phào, vậy lát nữa con quỷ dữ đến, Lâm đại sư, anh phải khiến nó hồn phi phách tán. Tôi phải cho nó biết tôi không phải người dễ chọc. Anh trừng mắt nhìn cô ta. Lưu Văn Văn vội cúi đầu, anh đi đến bên cửa sổ, nheo mắt nhìn ra ngoài. Ngay sau đó, anh lấy một ít tro hương trong ba lô ra, rắc lên bệ cửa sổ. Rất nhanh, một cảnh tượng kỳ lạ xuất hiện. Trên đống tro hương này xuất hiện một bàn tay không lớn, thậm chí còn là bàn tay của trẻ sơ sinh. Anh mở to mắt, trong lòng tức giận hơn, cũng không thể chấp nhận được. Bởi vì đây không phải là những gì anh nghĩ, tuyệt đối không phải. Lưu Văn Văn đã nói dối. Anh đi đến bên cửa sổ, nheo mắt nhìn ra ngoài. Sau đó lại lấy một lư hương trong ba lô ra, rắc tro hương trong đó lên bệ cửa sổ. Rất nhanh, một cảnh tượng kỳ lạ xuất hiện, chỉ thấy trên đống tro hương đó xuất hiện một bàn tay trẻ sơ sinh. Anh lập tức mở to mắt, trong lòng cũng dâng lên vô vàn lửa giận, bởi vì mọi chuyện không hề đơn giản như anh nghĩ. Lưu Văn Văn đã giấu anh điều gì đó. Ngay lúc này, đột nhiên có một ánh mắt lạnh lẽo từ cửa nhìn về phía anh. Anh quay đầu nhìn lại nhưng không thấy gì cả. Ngay sau đó, anh nghe thấy tiếng kêu của Lưu Văn Văn. Lâm đại sư, đột nhiên tôi thấy cổ mình rất khó chịu, rất đau, anh có thể xem giúp tôi không? Anh nhìn về phía Lưu Văn Văn, trong lòng lập tức giật mình, bởi vì không biết từ lúc nào, trên cổ của Lưu Văn Văn lại có một đứa trẻ sơ sinh kỳ lạ đang bò. Đứa trẻ này mặt mũi đã bị biến dạng nghiêm trọng, giống như bị xe đâm vậy, trông rất đáng thương và thê lương. Trên khuôn mặt nhỏ nhắn của nó còn có vẻ tức giận. Đồng thời, hai tay nó đang bóp chặt cổ Lưu Văn Văn. Rất nhanh, trên cổ cô ta xuất hiện hai vết tay đen đáng sợ. Thấy vậy, toàn thân anh run lên, trong lòng đột nhiên thấy khó chịu. Quả nhiên là như anh nghĩ. Lâm đại sư, sao anh không nói gì vậy? Tôi thực sự rất khó thở. Lâm đại sư, anh mau xem giúp tôi. Lưu Văn Văn vừa đi về phía anh vừa dùng tay xoa bóp cổ mình, có vẻ như hơi khó thở. Trong khi đó, vết tay đen trên cổ cô ta cũng ngày càng đậm. Lúc này, Vong Nhi đột nhiên bóp chặt hơn, móng tay vô hình đâm vào trong thịt, từng luồng khí quỷ tràn vào. Đây chính là quỷ độc. Bây giờ anh cuối cùng cũng biết tại sao Lưu Văn Văn mấy tháng nay vẫn chưa chết. Bởi vì quỷ độc của Vong Nhi này vẫn chưa sâu, nên không thể giết chết Lưu Văn Văn ngay lập tức. Anh lập tức hét lớn với Lưu Văn Văn, Lưu Văn Văn, cô đúng là một con súc sinh. Lưu Văn Văn đang khó chịu, không hiểu gì cả. Lâm đại sư, sao anh lại nói như vậy với tôi? Tôi lại làm sao nữa? Tôi rất khó chịu, giống như có người bóp cổ tôi vậy. Anh nhìn vẻ mặt đáng thương của cô ta, trong lòng lập tức nổi giận. Đáng đời, cô có biết mình đã lái xe đâm chết hai người không? Hai con người sống sờ sờ, Vong Nhi này còn chưa lớn, rõ ràng là một nhà hai mạng. Loại chuyện cực kỳ tổn hại âm đức này, nhưng Lưu Văn Văn lại còn tự cho là đúng nói. Đúng vậy, tôi biết cô ta đang mang thai nên tôi mới đền cho cô ta nhiều tiền thế. Lưu Văn Văn lại bình tĩnh lại, rồi tiếp tục nói. Cô ta biết rõ mình đang mang thai thì nên ngoan ngoãn ở nhà. Tại sao còn phải ra đường hại người? Đây là cô ta tự hại mình. Lưu Văn Văn, cô, nghe vậy, anh gầm lên một tiếng. Anh biết Lưu Văn Văn trong thâm tâm luôn coi thường người nghèo, nhưng anh không ngờ là trái tim cô ta lại độc ác đến vậy. Trong khi đó, Lưu Văn Văn dường như nghĩ đến điều gì đó, sờ vào cổ mình. Ngay sau đó, đột nhiên cô ta tỏ ra hoảng sợ. Chẳng lẽ trên cổ tôi có ma? Cút đi nhanh. Tiếp đó, cô ta bắt đầu như con thiêu thân, điên cuồng xé rách quần áo của mình, thậm chí cả dây áo ngủ mỏng manh trên vai cô ta cũng bị cô ta kéo xuống. Áo ngủ tuột xuống nhưng may là đã bị thân hình bốc lửa của cô ta giữ lại. Chỉ là Vong Nhi này là ma, Lưu Văn Văn là người phàm, làm sao có thể bắt được? Lâm đại sư, anh cứu tôi với, tôi khó chịu lắm. Lưu Văn Văn quay đầu cầu xin anh, nhưng anh vẫn nhìn chằm chằm cô ta mà không nhúc nhích. Nhìn thấy vẻ đau đớn của cô ta, lúc này anh chỉ nghĩ rằng đây là cô ta tự chuốc lấy. Lưu Văn Văn luống cuống tay chân, móng tay vô tình cào rách cổ mình, vài giọt máu chảy ra. Trong khi đó, Vong Nhi đang ôm cô ta đột nhiên hét lên một tiếng. Chỗ chạm vào máu thậm chí còn bốc khói đen. Vong Nhi đau đớn, buộc phải buông tay. Thấy cảnh này, trong lòng anh hơi kinh ngạc, chẳng lẽ là do Lưu Văn Văn có phượng mệnh, nên máu cũng có tác dụng trừ tà. Lưu Văn Văn cũng nhận ra điều này, đôi mắt trở nên lạnh lùng. Tiếp đó, cô ta đưa tay lên cổ mình, lòng bàn tay lập tức dính máu. Sau đó, cô ta bắt đầu điên cuồng cào cấu. Hại tao này, chết đi, chết đi, cô độc ác như vậy, tôi đâm chết cô là đáng. Cô chết đi. Chỉ là cô ta cứ ngửa mãi mà không trúng. Cô ta lại bắt đầu sợ hãi, hoảng hốt chạy về phía anh. Lâm đại sư, cứu tôi. Ngay sau đó, anh thấy Vong Nhi này hai mắt đỏ ngầu, bỗng nhảy lên đầu Lưu Văn Văn, hai tay nó ôm lấy má Lưu Văn Văn, vẻ mặt đầy oán độc. Nó muốn nhập thân. Thấy vậy, anh vội nói, đừng làm chuyện ngu ngốc. Một khi nhập thân, em sẽ nhiễm hơi người, đến lúc đó sẽ không được đầu thai chuyển kiếp. Tôi chết thảm quá, cô ta đâm chết tôi muốn cô ta đền mạng. Nói xong, nó liền ngồi thụp xuống đất, đầu nó cứng ngắc chui vào trong cơ thể Lưu Văn Văn. Ngay sau đó, toàn thân Lưu Văn Văn đột nhiên run lên, chỉ thấy trong hốc mắt toàn là lòng trắng đáng sợ. Biểu cảm kinh hoàng của cô ta biến mất ngay lập tức, thay vào đó là một vẻ đờ đẫn kỳ lạ. Tôi muốn đâm xe. Giọng nói này lại ngọng nghịu như trẻ con, nhưng lại chứa đầy sự trả thù và oán hận. Nói xong, Lưu Văn Văn dứt khoát nhảy ra khỏi cửa sổ.
Anh vội chạy đến cửa sổ nhìn xuống, sau đó, không chút do dự, anh cũng nhảy xuống theo. Anh không phải muốn cứu Lưu Văn Văn, mà là muốn cứu Vong Nhi này. Bởi vì một khi nó thực sự giết chết Lưu Văn Văn, thì nó sẽ không còn cơ hội đầu thai chuyển kiếp nữa. Lưu Văn Văn bị Vong Nhi nhập vào chạy ra đường, may là bây giờ là buổi tối, mà đây lại là vùng ngoại ô nên trên đường không có nhiều xe. Tôi muốn đâm xe, xe đâu rồi? Lưu Văn Văn như phát điên chặn xe trên đường, chỉ cần có xe là cô ta chạy tới, dọa cho không ít tài xế hồn bay phách lạc. Tiếng phanh xe, tiếng chửi bới, tiếng còi xe liên tục vang lên. Thậm chí có một số tài xế đánh lái gấp, suýt chút nữa đã gây ra một vụ tai nạn liên hoàn. Nhìn cảnh tượng trước mắt, anh cũng kinh hãi, vì thế, anh vội chạy tới. Dù sao thì xe cộ qua lại, không phải tài xế nào cũng có thể phản ứng kịp để tránh. Tiếp tục như vậy, Lưu Văn Văn sớm muộn gì cũng bị xe đâm nát bấy. Đến lúc đó, mọi chuyện sẽ thực sự không thể cứu vãn. Anh lập tức chạy tới, dùng sức kéo Lưu Văn Văn sang một bên. Đừng xen vào chuyện của người khác, tôi còn chưa được sinh ra, cô ta đã giết chết tôi. Bây giờ tôi phải giết chết cô ta, một mạng đền một mạng, đó là lẽ thường tình. Đôi mắt đáng sợ của Lưu Văn Văn nhìn chằm chằm vào anh. Giọng nói vẫn ngọng nghịu như trẻ con nhưng lại đầy oán hận. Mặc dù nói trả thù nhưng em cũng mất đi cơ hội đầu thai chuyển kiếp. Có đáng không? Mẹ em chắc đang đợi em hãy đi tìm mẹ đi. Anh lắc đầu nói, nếu là anh có tha thứ cho cô ta không? Lưu Văn Văn chất vấn anh, từng lời từng chữ như một câu hỏi xoáy vào tâm can, khiến anh rùng mình. Đôi tay đang nắm chặt Lưu Văn Văn của anh lúc này cũng vô thức buông lỏng. Đúng vậy, đều đã chết rồi, còn quan tâm đến những thứ này làm gì? Nếu ai đó giết chết anh, dù có thành ma anh cũng sẽ không tha cho người đó. Đừng nói là không có cơ hội đầu thai, cho dù có hồn bay phách tán, anh cũng phải báo thù. Còn Lưu Văn Văn sau khi lấy lại tự do lại chạy ra giữa đường, một lần nữa lao vào xe. Cảnh tượng này vẫn khiến người ta rùng mình. Ngay lúc này, một tiếng còi xe dài kinh hoàng đột nhiên vang lên chói tai. Chỉ thấy một chiếc xe tải chở đầy hàng chạy tới, tài xế cố hết sức đạp phanh, trên khuôn mặt đờ đẫn của Lưu Văn Văn lại nở một nụ cười kỳ lạ, đứng đó không né tránh. Mà chiếc xe tải thì quá nặng, để lại vết phanh dài khiến tài xế không thể dừng lại. Cứ như vậy, đầu xe tải đâm thẳng vào Lưu Văn Văn. Ngay sau đó, 3 tiếng ầm ầm vang lên, cả thế giới như chìm vào im lặng. Với tiếng động lớn như vậy, Lưu Văn Văn chắc chắn đã bị đâm chết tại chỗ. Nhìn thấy cảnh này, anh ngẩn người vài giây rồi im lặng, chậm rãi đi về phía đầu xe. Sau đó, anh nghe thấy tiếng kêu rắc, tài xế nhảy ra khỏi ghế lái, suýt ngã xuống đất. Nhưng sắc mặt của anh ta không phải là sự kinh hoàng và hối hận khi đâm chết người, mà là sự sợ hãi. Ma, có ma! Tài xế mặt tái mét, quay người bỏ chạy, đột nhiên đâm vào anh. Vì vậy, anh vội đỡ anh ta. Sao vậy? Có ma! Tài xế hoảng sợ đẩy anh ra, sau đó bỏ cả xe chạy xa. Ngay lập tức, một luồng khí lạnh chạy thẳng lên gáy anh. Phải chăng tài xế đã nhìn thấy vong nhi trên cổ Lưu Văn Văn? Anh nuốt nước bọt khi anh đi đến đầu xe, phát hiện đầu xe vẫn nguyên vẹn, không có dấu vết va chạm. Anh bỗng giật mình, rốt cuộc là chuyện gì đã xảy ra? Anh vội vàng nhìn xung quanh, phát hiện Lưu Văn Văn vẫn bình an vô sự, mà vong nhi vẫn cưỡi trên cổ Lưu Văn Văn. Lưu Văn Văn không chết. Anh đột nhiên cảm thấy thất vọng, nhưng anh lập tức cảnh giác, bởi vì lúc này Lưu Văn Văn đang cãi nhau với ai đó, còn giằng co trong không khí. Cảnh tượng kỳ lạ này khiến anh sởn gai ốc. Phải biết rằng bên cạnh Lưu Văn Văn không có ai. Vậy Lưu Văn Văn đang cãi nhau với ai, đang giằng co với ai? Mẹ, tại sao mẹ lại cản con? Con phải giết cô ta, con phải đòi mạng cô ta. Lưu Văn Văn vùng vẫy dữ dội, vẻ mặt không cam lòng. Nghe đến chữ mẹ, anh bỗng rùng mình, nhanh chóng nhèo mắt lại, nhìn kỹ bên cạnh Lưu Văn Văn, thì thấy có một bàn tay đang kéo Lưu Văn Văn, mà chủ nhân của bàn tay này lại là một bóng người màu trắng. Hai chân cô ta lơ lửng, khuôn mặt nghiêng, ngũ quan tinh tế và sống động, là một mỹ nhân hiếm có. Chỉ tiếc là nửa bên mặt còn lại của cô ta đã vỡ nát. Đây là do bị xe đâm vỡ. Rất kinh khủng. Vong nhi điều khiển Lưu Văn Văn giãy giụa dữ dội, nhưng nửa bên mặt còn nguyên vẹn của người phụ nữ này. Cô ta cố hết sức thể hiện sự cưng chiều và dịu dàng. Mẹ buông tay ra. Cô ta khiến con chưa kịp chào đời đã chết, cũng khiến mẹ chết khi còn trẻ như vậy. Cô ta đáng chết. Con muốn cô ta cũng phải nếm trải nỗi đau của con. Con muốn não cô ta cũng vỡ nát. Vong nhi đầy hận thù hét lớn, nhưng người phụ nữ vẫn trìu mến kéo Lưu Văn Văn, mặc cho Vong nhi đánh mắng cô không đánh trả cũng không cãi lại, còn nở nụ cười. Anh hiểu ngay ý cô ta. Cô ta bắt đầu quay đầu nhìn anh, giọng nói nhẹ nhàng, đại sư, anh có cách nào để xoa dịu nỗi oán hận của con trai tôi không? Anh nghe xong thì ngẩn người, thậm chí còn rất sốc. Anh hoàn toàn không ngờ cô ta lại chủ động hỏi anh một câu hỏi như vậy. Anh lấy lại bình tĩnh, vẫn không thể tin được mà hỏi, cô không hận Lưu Văn Văn sao? Sao có thể không hận? Tôi hận không thể giết chết cô ta. Nhưng giết cô ta thì có ích gì? Một khi quỷ giết người thì không thể đầu thai, con trai tôi cũng không thể đầu thai. Cô ta đã hại tôi một lần khi tôi còn sống, tôi không thể để cô ta hại tôi thêm lần nữa, càng không thể để cô ta khiến con trai tôi không thể đầu thai. Lời nói của người mẹ dịu dàng này toát lên sự lương thiện và bất lực, khiến anh đứng như trời trồng. Anh nhìn Lưu Văn Văn bị Vong nhi điều khiển mà trong lòng căm phẫn. Cô ta lại đâm chết một người mẹ dịu dàng như vậy. Anh nắm chặt tay, thật quá bất công. Lưu Văn Văn là người gây tai nạn vẫn sống khỏe mạnh, nhưng người mẹ và đứa con vô tội lại chết.
Chết rồi mà vẫn không nỡ báo thù. Con không muốn đầu thai, con muốn cô ta chết. Mẹ buông tay ra, Vong Nhi nghe xong càng hận hơn, bắt đầu giãy giụa điên cuồng. Con yêu, là mẹ có lỗi với con, mẹ mang thai thì không nên ra ngoài vào ngày hôm đó. Nói xong, người mẹ dịu dàng này bắt đầu nức nở, rơi những giọt nước mắt đáng thương. Mẹ đừng khóc, không liên quan đến mẹ, là cô ta, đều tại cô ta. Vong Nhi lắc đầu, khuôn mặt non nớt cũng bắt đầu rơi lệ. Nhưng nước mắt của nó lại có màu đen, vì nó hận, nhìn người mẹ và đứa con vô tội này lần lượt rơi lệ. Mũi anh cũng bắt đầu cay cay, nếu không có Lưu Văn Văn, họ chắc chắn là một cặp mẹ con hạnh phúc. Chỉ là cô ta ớn anh giúp xoa dịu nỗi oán hận của con trai cô ta. Vậy thì chỉ có giết Lưu Văn Văn mới có thể xoa dịu được. Nhưng vừa rồi anh đã xem kỹ, tử khí trên mặt Lưu Văn Văn không biết từ lúc nào đã mờ đi một chút. Điều này chứng tỏ kiếp nạn hôm nay của cô ta đã qua. Vạn sự do mệnh, chứ không hề do người. Lúc này anh cũng chỉ còn bất lực. Lúc này, nỗi oán hận của Vong Nhi càng lớn hơn, đôi mắt nó đã đỏ ngầu. Người phụ nữ thấy vậy vội vàng ôm lấy con trai mình. Không còn sự điều khiển của Vong Nhi, lúc này, Lưu Văn Văn ngã gục xuống đất như đứt hơi. Nhưng nỗi oán hận của Vong Nhi ngút trời, điều này khiến người làm mẹ như cô ta cũng có chút không giữ nổi. Cô ta vội vàng nói với anh, đại sư, anh mau nghĩ cách đi, tôi muốn con trai tôi được đầu thai chuyển kiếp. Anh muốn tôi làm gì cũng được, chỉ cần con trai tôi không sao, cho tôi 1 tháng, tôi sẽ cho con trai cô một lời giải thích. Anh từ từ nói, Lưu Văn Văn không còn tử vận nữa, anh nghĩ phần lớn là do trong cơ thể cô ta vẫn còn một giọt máu rồng của anh. Vậy thì anh chỉ cần lấy lại máu rồng, thì vận may của cô ta sẽ chấm dứt hoàn toàn. Đến lúc đó cô ta chắc chắn sẽ chết. Được, người phụ nữ vội vàng nói với Vong Nhi, con yêu, con nghe thấy không? Đại sư nói là 1 tháng nữa sẽ cho con một lời giải thích. Nhưng Vong Nhi lại hét lên điên cuồng, con không cần, con muốn cô ta chết ngay hôm nay. Trong nháy mắt, oán khí ngưng tụ, quỷ khí ngút trời. Anh nhìn Lưu Văn Văn đang nằm trên đất, đi tới dùng sức kéo cô ta dậy. Lưu Văn Văn mơ màng tỉnh lại, Lâm đại sư, nhưng anh không để ý đến cô ta, mà trực tiếp dùng tay ấn mạnh vào đầu cô ta. Cô ta ngơ ngác, ngay lập tức 2 chân mềm nhũn, quỳ xuống đất. Anh lạnh lùng nói, quỳ xuống xin lỗi cậu bé ấy đi.